네, 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương chúng con. 우리의 무거운 죄들을 주님께서 다 짊어지시고 십자가에서 해결해 주신 그 은혜를 감사를 드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã gánh vác mọi tội lỗi của chúng con và giải quyết nó ở trên thập tự giá. 우리가 늘 주님의 은혜를 기억하며 살아갈 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn ghi nhớ ân điển của Chúa và sống theo điều đó. 주님께서 저희들을 사랑하시는 것처럼 저희가 주님을 사랑할 수 있도록 도와주시기 Nguyện 원합니다. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể yêu thương và sống vì Chúa như Chúa đã yêu thương chúng con. 우리가 주님의 일을 하고 주님이 사랑하시는 것들을 사랑할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể làm công việc của Chúa và có thể làm những điều mà Chúa mong muốn. 주님의 은혜 가운데 신년 수련회가 잘 마쳐졌습니다. Chúng con đã kết thúc hội tu dưỡng năm mới ở trong ân điển của Chúa. 또 이번에도 귀한 영혼들을 저희들에게 보내주셔서 Nguyện xin Chúa lần này cũng ban cho chúng con những linh hồn quý báu. 또 구원받게 하시고 또 침례받게 하심을 감사드립니다. Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho để chúng con có thể cùng truyền giải cho những linh hồn đó nhận được sự cứu rỗi và cùng làm báp tên. 올해 우리가 새로운 마음으로 한 해를 시작할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng ta con có thể mang theo một tấm lòng mới bắt đầu trong năm tới này. 올해는 우리의 신앙의 진보가 꼭 있을 수 있도록 도와주시기 Vậy 원합니다. xin Chúa Ngài giúp đỡ để nhất định trong năm nay chúng con có thể có sự tiến bộ trong đức tin. 저희들에게 많은 영혼을 맡겨주시고 Xin Chúa cũng giao phó cho chúng con nhiều linh hồn. 저희가 함께 한 마음으로 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con cùng đồng một tấm lòng cùng nhau truyền giảng hiệp lực. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 데살로니가 전서 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Thessalonica nhất đoạn 5 ạ. 데살로니가 전서 Thessalonica nhất 5장입니다. đoạn 5 ạ. Thessalonica nhất đoạn 5 ạ. 16절부터 18절까지 Từ câu 16 cho đến câu 18 ạ. 항상 기뻐하라 쉬지 말고 기도하라 범사에 감사하라 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. Hãy vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi. Hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh, vì đó là ý muốn của Đức Chúa Trời đối với anh em trong đấng Christ Giêsu. 올해 2026년 우리 슬로건이 항상 기뻐하라 쉬지 말고 기도하라 범사에 감사하라입니다. Và câu kinh thánh slogan của hội thánh chúng ta trong năm nay đó chính là hãy vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi và cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh. 우리가 이 기쁨, 기도, 감사를 가지고 한 해를 살면은 Nếu như mà chúng ta mang theo niềm vui, sự cầu nguyện và cảm tạ 또 우리 trong một năm 가운데 또 많은 열매들이 맺힐 거라고 생각합니다. thì thầy suy nghĩ rằng trong đời sống của chúng ta sẽ kết được nhiều trái ạ. 그래서 이 1월 달에는요, 요 주제를 가지고 좀 말씀을 나눠 보도록 하겠습니다. Tháng 1 này thì chúng ta sẽ đem theo chủ đề này để chia sẻ ạ. 여기 항상 기뻐하는 것은 하나님의 뜻이라고 되어 있습니다. Và ở đây cái việc là hãy vui mừng mãi mãi được nói là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 이 신앙에 있어서 기쁨이라는 것이 굉장히 중요한 요소입니다. Trong đức tin ạ, niềm vui là một cái yếu tố rất quan trọng ạ. 그래서 여러 말씀 가운데 기뻐하라고 돼 있거든요. Bởi vậy nên trong nhiều lời của Chúa thì có nói rằng hãy vui mừng ạ. 기뻐하라. Hãy vui mừng. 이거는 하나님의 뜻이자 하나님의 명령이에요. Đây là vừa là ý muốn và vừa là mệnh lệnh của Chúa ạ. 그리고 하나님이 기뻐하시는 것입니다. Và điều này là điều mà Đức Chúa Trời vui mừng ạ, vui thích ạ. 또 여호와를 기뻐하는 것이 너희 힘이라고 했습니다. Như có câu kinh thánh nói rằng sự vui mừng của Đức Giê-hô-va là sức mạnh cho anh em. 우리가 기뻐하는 삶을 살 때 신앙의 힘이 거기서 나온다라는 거죠. Tức là khi mà chúng ta sống một đời sống vui mừng ạ, thì từ đó sẽ tạo ra sức ạ. 또 성령은
즐거움의 기름이라고 돼 있습니다. Và Thánh Linh còn được nói là dầu vui thích à? 예, 성령이 부어질 때 Khi mà Thánh Linh tuôn đổ à, 거기에 기쁨도 함께 부어지거든요. thì đồng thời kéo theo đó niềm vui cũng được tuôn đổ à? 예, 성령의 9가지 열매가 있습니다. Thánh Linh thì có 9 trái à? 예, 갈라디아서 5장에 보면은 Như ở trong Galati đoạn 5 có nói rằng 오직 성령의 열매는 사랑과 희락과 화평과. nhưng trái của Thánh Linh là yêu thương, vui mừng, bình an. 예, 이게 성령의 결과잖아요. Đây là kết quả của Thánh Linh đúng không ạ? 예, 로마서 5장에 보면은 Anh như ở trong sách Roma đoạn 5 à? 성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 우리 마음에 부음바 되었다라고 나옵니다. Ở trong đó có nói rằng vì tình yêu thương của Đức Chúa Trời tuôn đổ vào lòng chúng ta bởi Đức Thánh Linh à? 예, 사랑이 부어지는 거예요. Tình yêu thương được tuôn đổ vào bên trong à? 예. 성령이 오시면 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 그것이 정확하게 깨달아집니다. Nhờ Thánh Linh mà chúng ta nhận biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng yêu thương chúng ta dường bao à? 그리고 성령은 즐거움의 기름이죠. Và Thánh Linh còn là dầu vui mừng à? 사랑과 희락과 화평과. Yêu thương, vui mừng, bình an. 이 희락이요 기쁨입니다. 기쁨. Vui mừng à? Ở đây có nói đến vui mừng à? 예, 그래서 베트남어 성경에는 부이뭉이라고 돼 있고 Tiếng Việt của chúng ta dịch rõ nghĩa là vui mừng à? 예, 영어로도 joy라고 돼 있습니다. Tiếng Anh cũng là joy à? 예, 기쁨을 말하는 거예요. Là nói về sự vui mừng à? 그래서 기쁨이 생깁니다. Nó sẽ nảy sinh sự vui mừng à? 너희가 예수를 보지 못하였으나 사랑하는도다. Dù anh em chưa thấy Ngài nhưng vẫn yêu mến Ngài. 이제도 보지 못하나 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 곧 영혼의 구원을 받음이라. Dù chưa gặp Ngài, anh em vẫn tin Ngài và hân hoan trong niềm vui rạng ngời khôn tả. Vì anh em nhận được thành quả của đức tin là sự cứu rỗi của linh hồn mình. 예, 영혼의 구원을 받을 때요. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi của linh hồn 예, 거기 기쁨이 있거든요. thì ở trong đó có niềm vui ạ. 예, 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐한다. Chúng ta sẽ có được niềm vui khôn tả, hân hoan, rạng ngời, khôn 예, tả. 그래서 이 기쁨이라는 것은 Niềm vui ạ, 우리가 그리스도인이 꼭 가져야 되는 그런 모습입니다. là cái hình ảnh mà cơ đốc nhân chúng ta nhất định cần phải đem theo ạ. 아가서 한번 보시겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Nhã Ca. 예, 아가서 Nhã Ca 4장입니다. đoạn 4 ạ. 아가서 4장 Nhã Ca đoạn 4 ạ. 1절 Câu 1 ạ. 예, 내 사랑 너는 어여쁘고도 어여쁘다. 너울 속에 있는 내 눈이 비둘기 같고 내 머리털은 길르앗 산기슭에 누운 무리 염소 같구나. Người yêu dấu ơi, em xinh đẹp quá, em xinh đẹp vô cùng, mắt em như đôi bồ câu, núp sau tấm mạng che mặt, tóc em như bầy dê nhảy tung tăng trên triền gà lá. 예, 솔로몬이 술람미 여인을 보고 아름답다고 말하고 있습니다. Salomon khi mà nhìn vào người phụ nữ Sulamit thì đã nói rằng đẹp vô cùng à. 예, 여기서 이제 술람미 그 솔로몬은 예수님을 가리키잖아요. Salomon ở đây là chỉ về Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 술람미 여인은 교회를 가리키고 그리스도인들을 가리키는 겁니다. Còn người phụ nữ Sulamit là chỉ về hội thánh và chỉ về cơ đốc nhân à. 예, 특별히 술람미 여인의 일을 칭찬하고 있거든요. Và ở đây đặc biệt là đang khen 이 치아. răng của người phụ nữ Sulamit ạ. 예, 2절에 보시면은 Như trong câu 2 ạ. 내 이는 목욕장에서 나온 털 깎인 암양 그 새끼 없는 것은 하나도 없이 각각 쌍태를 낳은 양 같구나. Răng em như bầy chiên sắp hớt lông, vừa tắm mát đi lên, tất cả theo từng cặp, không con nào lẻ loi. 예, 여기 이를 술람미 여인의 이를 칭찬하셨어요. Ở đây Salomon đang khen ngợi hàm răng của Sulamit ạ. 예, 그러니까 이가 아름답다는 거예요. Có nghĩa là hàm răng của Sulamit đẹp ạ. 이는 먹을 때 사용하죠. Răng thì được sử dụng khi mà mình ăn uống đúng không ạ? 그래서 잘 먹는 모습 하나님 좋아하시는 겁니다. Cái hình ảnh ăn uống tốt ạ, là hình ảnh Đức Chúa Trời cảm thấy vui mừng ạ. 그래서 어린 아이들이 잘 먹을 때 예쁘잖아요. Khi mà trẻ con ăn uống ngon lành và ăn ngoan ạ, thì rất là đẹp đúng không ạ? 안 먹으면 어때요? Còn nếu như mà không có ăn thì thế nào ạ? 부모가 아주 힘듭니다. Ba mẹ rất là mệt mỏi ạ. 그 안 먹으면 너무 안타까운 거예요. Không ăn thì ba mẹ cảm thấy rất là tiếc 그래서 ạ.
이 한 입이라도 떠가지고 먹이려고 하잖아요. và cố gắng mọi cái cách là để bón cho con từng miếng đúng không ạ? 잘 먹는 것이 부모에게 기쁨이 되거든요. Cái việc mà ăn ngon, ăn tốt chính là niềm vui cho cha mẹ. 이 성경은요 양식으로 가득한 책입니다. Sách Kinh Thánh thì chứa đầy tràn những lương thực ạ. 예수님이 썩는 양식을 위하여 일하지 말고 썩지 않을 영원한 양식을 위하여 하라고 Đức Chúa 말씀하셨어요. Giêsu đã nói rằng đừng làm việc vì những thứ hư nát mà hãy làm việc vì lương thực được để lại cho đến sự sống đời đời ạ. 신령한 양식이 있습니다. Có lương thực thiêng liêng ạ. 영원한 양식. Là lương thực ạ, đời đời. 그 중에 대표적인 것이 하나님 Và 말씀이잖아요. một trong những cái tiêu biểu đó chính là lời của Đức Chúa Trời. 예. 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 살 것이니라. Con người sống chẳng phải chỉ nhờ bánh mà thôi, nhưng còn nhờ mọi lời phán ra từ miệng của Đức Chúa Trời. 올해는요 말씀을 잘 먹는 한 해가 되면 좋겠습니다. Rất là mong rằng năm nay của chúng ta có thể trở thành một năm mà chúng ta ăn lời của Chúa thật là tốt ạ. 내가 돌아오기까지 장사하라. Hãy làm lợi cho đến khi ta quay trở lại. 예, 그러니까 장사는 투자하고 cái 이윤을 남기는 게 장사예요. Cái việc làm kinh doanh ở đây đó chính là đầu tư để làm ra lợi ạ. 자 여기에 이렇게 오셨습니다. 시간을 내서 오셨습니다. Giống như mọi người ở đây thì đã dành ra thời gian và đến nhóm ạ. 그러면 이윤을 남기셔야 되는 거예요. Nếu vậy thì sau đó chúng ta phải làm ra lợi ạ. 그래서 말씀을 들을 때도 어떻게 무엇을 남길까 고민하고 Khi mà nghe lời của Chúa chúng ta cũng phải phân vân suy nghĩ xem là làm thế nào để có thể đọng để lại được điều gì đó 그래서 ạ. 2026년 이제 새로 시작했잖아요. Bây giờ năm 2026 đã được bắt đầu mới rồi ạ. 얼마나 좋습니까? Đây là một điều tốt biết bao ạ. 하나님이 새로운 기회를 주셔서 너무 좋은 것 같아요. Đức Chúa Trời ban cho một cơ hội mới, đây là điều rất tốt ạ. 이 2026년에 좋은 것들을 많이 남겨야 되겠습니다. Và năm 2026 này chúng ta cần phải để lại được nhiều điều tốt ạ. 일단은 잘 먹어야 돼요. Đầu tiên là mình phải ăn thật tốt đã. 먹어야 기쁜 겁니다. Phải ăn thì mới vui được ạ. 음식은 우리의 기쁨과 연결돼 있죠. Đồ ăn thì liên kết với niềm vui của chúng ta đúng không ạ? 잔치집에 가면 막 풍성하게 음식들이 있잖아요. Khi mà đến nhà yến tiệc thì chúng ta thấy đồ ăn ở đây rất phong phú đúng không ạ? 또 포도주는 사람을 기쁘게 하는 겁니다. Và rượu nho thì làm cho con người được vui mừng ạ. 그 먹고 마시는 것이 이 사람 사는데 큰 기쁨이거든요. Cái việc ăn và uống thì nó tạo niềm vui lớn cho con người ạ. 예전에 꿀 다이어트가 인기였습니다. 꿀만 먹고 한 달 동안 사는 거예요. Ngày xưa thì người ta rất là chuộng cái phương pháp giảm cân bằng cách là chỉ có ăn mật trong suốt một tháng ạ. 예, 한 달 동안 꿀만 먹어도 살아요. Tức là nguyên cả tháng chỉ có ăn mật ong thôi thì cũng có thể sống được ạ. 안 죽어요. Không có chết ạ. 그런데 재미가 하나도 없어요. Tuy nhiên lại không có một cái sự vui thích, một cái sự vui vẻ nào trong điều này ạ. 재미가 없어요. Họ cảm thấy không vui ạ. 그러니까 이 먹는 것에 큰 기쁨이 있거든요. Tức là niềm vui ạ. Đồ ăn nó sẽ đem lại cho chúng ta niềm vui lớn ạ. 가끔씩 이제 금식 기도라는 걸 합니다. Thỉnh thoảng thì cũng có người là cầu nguyện kiêng ăn ạ. 3일도 하고 Có thể là cầu nguyện kiêng ăn trong 3 ngày 5일도 하고. hay là trong suốt 5 ngày ạ. 예, 그 금식 기도할 때는요. Và khi mà cầu nguyện kiêng ăn ạ 재미가 하나도 없어요. thì không có gì là thú vị cả. 안 먹어서 그래요. Vì không có ăn cái gì trong cái thời gian đó ạ. 그러니까 이 먹는 즐거움이 굉장히 큰 겁니다. Cái niềm vui của sự ăn uống thì nó rất là lớn ạ. 예, 하나님의 말씀을 먹을 때 Khi mà mình ăn lời của Đức Chúa Trời ạ, 거기서 기쁨이 나오거든요. từ đó nó sẽ tạo ra niềm vui ạ. 그래서 잘 먹어야 돼요. Nên mình phải ăn thật là giỏi, ăn thật là tốt 하나님이 ạ. 주시는 그 양식을 잘 먹어야 됩니다. Mình cần phải ăn thật tốt, lương thực mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그리고 이는 웃을 때 드러나잖아요. Và răng nó sẽ lộ ra khi mà chúng ta cười đúng không ạ? 예. 이가요 언제 드러나요? Răng của chúng ta nó sẽ lộ ra khi nào ạ? 웃을 때 드러납니다. Khi mà 웃을 때. chúng ta cười đúng không ạ? 그렇죠. đúng ạ. 울 때 이렇게 울어요? Có khi nào mà mình 울 때 어떻게 울어요? có khi bình thường khi khóc thì chúng ta khóc như thế nào ạ? 울 때는 이가 안 드러나죠. Khi mà chúng ta khóc thì chúng ta không có làm lộ hàm răng ra đúng không 그러니까 ạ? 이가 드러난다는 건 기쁘다는 뜻이거든요. Lộ hàm răng có nghĩa là đang vui mừng ạ. 그래서 성도들의 기쁜 모습을 하나님 기뻐하시는 Bởi 거예요. vậy nên là Đức Chúa Trời cảm thấy vui mừng khi mà nhìn thấy niềm vui của Cơ Đốc nhân ạ. 내 형제들아 기뻐하라. 내가 다시 말하노니 기뻐하라. Hỡi anh em của tôi, hãy vui mừng trong Chúa luôn luôn. Tôi lại còn nói nữa, hãy vui mừng đi, 기뻐하라. hãy vui mừng. 하나님 뜻입니다. Đây là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그럼 우리는 언제 기뻐할 수 있을까요? Chúng ta có thể vui mừng khi nào ạ? 예. 항상 기쁜 일이 있는 건 아니에요. Không phải là lúc nào cũng có chuyện vui ạ. 예, 그리스도인들도 많은 고통이 있습니다. Cơ Đốc nhân cũng có nhiều đau khổ ạ. 예, 의인은 고난이 많으나 Người công chính có nhiều khổ nạn. 예,
여호와께서 그 모든 고난에서 우리를 건지시는도다. Nhưng Đức Giê-hô-va cứu vớt chúng ta ra khỏi mọi khổ nạn. 또 의인은요 고난이 없는 게 아니에요. Người công chính thì không phải là không có khổ nạn à? 오히려 세상 사람들보다 더 많은 고난을 갖고 있을 수도 Mà 있습니다. ngược lại có khi là còn có thể có nhiều khổ nạn hơn những người thế 예, gian à? 하나님의 자녀라는 이유로 손해 보는 경우도 있어요. Cũng có trường hợp vì lý do là con cái của Đức Chúa Trời nên bị thiệt à? 또 하나님의 자녀이기 때문에 할 말을 못 하고 또 억울함을 당해야 되는 때도 있습니다. Cũng có khi vì là con cái của Đức Chúa Trời nên là bị oan ức và không có nói được à? 예, 고난이 없는 게 아니에요. Không phải là không có khổ nạn đâu à? 그런데도 Tuy nhiên à, 우리는 기뻐할 수 있는 이유가 있습니다. có lý do mà chúng ta vẫn có thể vui mừng ở trong cái hoàn cảnh đó à? 예, 왜 그렇습니까? Vì sao à? 주님이 우리에게 주신 은혜가 있기 때문에 Vì 그래요. có ân điển mà Chúa ban cho chúng ta đấy à? 주님이 우리에게 어떤 은혜를 주셨습니까? Chúa đã ban cho chúng ta ân điển gì đấy à? 구원의 은혜를 Ngài 주셨잖아요. đã ban cho chúng ta ân điển của sự cứu rỗi à? 그러니까 그 구원으로 인해서 기뻐할 수 있는 Và bởi 거예요. sự cứu rỗi đó mà chúng ta có thể vui mừng à? 주님이 주신 은혜를 기억해야 됩니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ đến ân điển mà Chúa đã ban cho chúng ta. 세상 사람들은 Những người thế gian à, 이 육신의 평안을 통해서 기뻐하게 돼 있어요. vui mừng thông qua sự bình an của thân xác à? 그래서 육신적인 것이 문제가 생기면은 Nên là khi mà những cái vấn đề nó phát sinh về mặt thân xác à, nó xảy ra 기뻐할 수 없어요. thì không có thể vui mừng à? 문제가 생깁니다, 마음에. Trong tấm lòng sẽ nảy sinh vấn đề à? 그런데 우리 그리스도인들은 Tuy nhiên cơ đốc nhân chúng ta 예, 육신의 평안으로 만족하는 것이 아니고요. không phải là cảm thấy được bình an bởi 우리는 không phải là cảm thấy vui mừng vì sự bình an của thể 우리 xác ạ, 영혼의 평안이 있잖아요. mà chúng ta có sự bình an của linh hồn à? 내 영혼 Linh hồn tôi 평안해. bình an thay, 내 영혼 bình an thay. 내 영혼 평안해. Linh hồn tôi bình an thay đúng không ạ? 네. 이 시를 지은 사람은요. Người mà đã viết ra bài thơ này ạ, 예, 자녀들이 죽었을 때 이 đã viết trong hoàn cảnh con cái của mình đều chết à? 시를 지었거든요. Và sau đó đã viết lên bài thơ này ạ. 자녀들이 죽으면 얼마나 끔찍한 Cái việc 상황입니까? mà con cái của mình chết là cái điều khủng khiếp biết bao à? 예, 가장 고통스러운 그 때에 Đây ở trong cái lúc mà đau khổ nhất của cuộc đời, 예, 주님의 은혜를 기억한 겁니다. nhưng mà người này vẫn nhớ đến ân điển của Chúa ban cho mình. 그래서 어떤 상황 속에서도 Nên là cho dù ở trong bất cứ hoàn cảnh nào đi nữa, 이 주님의 은혜는 우리를 평안하게 해주십니다. ân điển của Chúa vẫn làm cho chúng ta được bình an ạ. 영혼 구원을 우리가 받았어요. Chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi của linh hồn ạ. 그 하박국서에 보면은 Và ở trong sách Hà-bà-cúc ạ, 무화과 나무 잎이 마르고 Cho dù cây vả không nứt lọc nữa, 포도 열매가 없으며 và cho dù là vườn nho không ra trái, 감람나무 열매 그치고 cây ô liu bị thất mùa, 논밭에 식물이 없어도 ruộng đồng không sinh sản lương thực, 우리의 양떼가 없으며 bầy chiên bị dứt khỏi giàn, 외양간 송아지 없어도 không có bầy bò trong chuồng nữa. 난 여호와로 인하여 기뻐하리라. tôi vẫn vui mừng vì Đức Giê-hô-va. 하박국의 고백이잖아요. Đây chính là sự bộc bạch của Hà-bà-cúc đúng không ạ? 없는 게 이렇게 많은데 Mặc dù có nhiều cái không có như vậy. 예. 이 무화과 나무는 일상적으로 먹는 음식입니다. Cây vả chính là một cái loại cây ăn trong thường nhật ạ. 예. 이 무화과 나무는 중동에서 흔하잖아요. Cây vả thì nó phổ biến ở tại Trung Đông ạ. 무화과 드셔보셨어요? Mọi người đã bao giờ ăn trái vả chưa ạ? 무화과가 진짜 맛있습니다. Trái vả khi mà nó chín thì thực sự rất là ngon ạ. 예. 일상적으로 먹는 음식이에요. Đây là một cái món đồ ăn trong thường nhật ạ. 포도 열매는 Con trái của nho ạ, 사람을 기쁘게 한다고 그랬거든요. nó làm cho con người được vui mừng ạ. 예. 그러니까 이 기쁨으로 우리의 기쁨이 되는 그런 것들을 말하는 거죠. Là chỉ về những cái nó tạo ra niềm vui cho chúng ta. 또 감람 열매는 Và trái của cây ô liu ạ, 올리브잖아요. cái trái của cây 그걸 ô liu 저장해 놓고 쓸 수가 있습니다. nó có thể được sử dụng, chúng ta có thể cất lưu trữ và sử dụng ạ. 그러니까 없는 게 이렇게 많은데요. Mặc dù là có nhiều cái không có như vậy đi nữa. 우리식으로 말하면 Hay nói như kiểu thời chúng ta bây giờ, 당장 먹을 게 없는 거예요. có nghĩa là ngay lập tức trước mắt mình là không có cái ăn đi nữa. 그리고 우리를 기쁘게 할 것도 없는 것이고 Và không có cái làm cho chúng ta vui đi nữa. 또 미래에 대해서 쌓아놓고 준비할 수 있는 것도 없는 거예요. 노후 대비가 안 돼 Và 있는 cũng 거예요. không có cái gì để mình tích trữ chuẩn bị cho tương lai tuổi già. 예. 그리고 논밭의 식물은 이제 정기적인 소출이잖아요. Và những cái sản xuất
ở trong ngoài đồng ruộng là những cái lương thực duy trì, 그 đúng không ạ? 월급이 안 나오는 거예요, 월급이. Nó cũng là chỉ về cái việc tức là như là mình không có lương ạ. 그 양이나 소는 재산이에요, 재산. Chiên hay là bò thì đó là tài sản ạ. 예, 그게 이제 재산이잖아요. Cái đó nó là tài sản đúng không ạ? 아, 재산도 없어요? 재산도? Cho dù là không có cả tài sản đi nữa ạ. 예. 그러니까 준비된 게 아무것도 없는데 Tức là cho dù không có chuẩn bị được bất cứ một cái gì đi nữa ạ. 어째서 Thì làm sao thế nào mà lại 즐거워하고 기뻐하냐는 거죠. có thể vui mừng, vui thích được ạ? 예. 우리가 영혼 구원의 기쁨을 계속 누린다면은 Nếu như mà chúng ta liên tục tận hưởng về niềm vui của sự cứu rỗi linh hồn ạ, 아마 없는 상황 속에서도 기뻐할 수 있을 겁니다. thì có lẽ rằng dù ở trong hoàn cảnh không có gì đi nữa, chúng ta vẫn có thể vui mừng ạ. 우리가 지옥을 보고 올 수 있다면 어떨까요? Nếu như mà chúng ta có thể nhìn thấy địa ngục và quay trở về thì thế nào đây ạ? 지옥을 하루만 지옥 체험. Chúng ta chỉ cần trải nghiệm địa ngục trong một ngày thôi ạ. 그런 거 한번 해보면 좋겠네요. Ước gì chúng ta cũng có thể trải nghiệm cái đó một lần ạ. 지옥 체험. Trải nghiệm địa ngục. 이 지하에 우리 지하에다 지옥 체험하는 공간을 하나 만들까요? Hay là chúng ta làm một cái không gian trải nghiệm địa ngục ở dưới tầng hầm gửi xe của chúng ta nhỉ? 우리가 하루만 지옥 갔다 와도요. Chúng ta chỉ cần đi xuống địa ngục một ngày và quay trở về thôi ạ. 아마 많은 것을 깨닫게 될 Thì có 겁니다. lẽ rằng chúng ta sẽ nhận biết được rất nhiều điều đấy ạ. 아, 내가 이 땅에서 받은 고난이 아무것도 아니었구나. Hóa ra những cái khổ nạn mà mình nhận ở trên đời này nó không là gì cả, nó chẳng là gì cả. 그러지 않겠어요? Chẳng phải là sẽ như vậy hay sao ạ? 지옥만큼 고통스러운 곳은 Bởi vì không 없으니까. có nơi nào đau đớn và đau khổ bằng địa ngục đâu ạ. 지옥에서는 막 여러 가지 고민 안 할 겁니다. 걱정 없을 겁니다. Có lẽ rằng ở địa ngục có lẽ là chúng ta sẽ không phải đắn đo suy nghĩ lo âu về nhiều cái đâu ạ. 내가 지옥에 있다는 것이 가장 큰 걱정이지 거기서 뭘 걱정하겠어요? Bởi vì chính cái việc mình đang ở địa ngục là cái lo âu lớn nhất rồi thì ở đó mình còn lo âu được điều gì nữa ạ? 우리는 많은 걱정을 하며 살아가잖아요. Chúng ta đang sống mà lại lo âu rất nhiều điều ạ. 예. 근데 지옥에 가면 Nhưng mà khi mà xuống địa ngục ạ, 야, 내가 이 땅에서 했던 수많은 근심들이 nhiều vô vàn những cái âu lo mà chúng ta đã mang theo trong lúc sống 아주 사치스러운 근심이었구나. thì chúng ta phát hiện ra nó chỉ là những âu lo rất xa xỉ ạ. 예, 그거를 알게 될 겁니다. Chúng ta sẽ biết điều đó đấy ạ. 우리는 지옥 안 가잖아요. Nhưng mà chúng ta thì không phải đi xuống địa ngục đúng không ạ? 그 지옥에서 건져주신 은혜가 얼마나 큰 것인지 Ân điển mà cứu vớt chúng ta ra khỏi địa ngục là ân điển lớn biết bao ạ. 그것만 생각하면요. Nếu như mà chỉ nghĩ đến điều đó thôi ạ, 정말 마음에 감사와 기쁨이 넘칠 수 있어요. thì trong lòng của chúng ta có thể đầy tràn những cái sự cảm tạ và vui mừng ạ. 우리가 이 땅에서는 잠시 사는 겁니다. Chúng ta chỉ sống tạm thời ở trên đất này thôi ạ. 성경에 보면 우리를 그리스도인을 나그네와 외국인이라고 말씀하셨어요. Trong kinh thánh có nói rằng chúng ta chỉ giống như những nữ khách ở trên đất này thôi ạ. 예, 나그네는 잠시 머물다 가는 거예요. Nữ khách ạ thì chỉ có ở trên đất này mà ở tạm thôi và sau đó lại đi ạ. 우리의 본향은 천국입니다. Quê hương gốc của chúng ta là thiên đàng ạ. 예, 시간이 지나서 Thời gian trôi qua 예, 우리의 육체의 수명이 끝나는 날 và vào ngày mà sự sống của thể xác chúng ta kết thúc, 예, 그 아름다운 곳으로 갑니다. chúng ta sẽ đi đến một nơi đẹp đẽ ạ. 그 천국이잖아요. Và đó chính là thiên đàng ạ. 자, 우리가 천국에 갔다 오면 어떨까요? Nếu như chúng ta cũng được thử đi thiên đàng và quay trở về thì thế nào ạ? 아마 이 세상에 있는 것들을 별로 아쉬워하지 않을 겁니다. Thì có lẽ là chúng ta sẽ không cảm thấy tiếc nuối về những cái ở trên đời này đâu ạ. 예, 지금은 이제 이렇게 좀 아름다워지고 싶은 욕망이 있고 Bây giờ có thể mình có cái tham vọng là muốn đẹp hơn ạ. 또 뭐 외모적으로도 아, 내가 부족한 것이 좀 너무 아쉽고 그럴 수 있잖아요. Hay mình cũng cảm thấy tiếc về những cái đang thiếu về mặt ngoại hình của mình ạ. 그런데 이제 천국에 갈 때 우리 부활의 몸을 입고 가거든요. Nhưng mà khi mà vào thiên đàng thì chúng ta sẽ mặc được một cơ thể phục sinh và đi vào đó ạ. 우리 그리스도의 신부니까 Vì chúng ta là cô dâu của Đấng Christ ạ. 가장 아름답게 바뀔 거예요. Chúng ta sẽ được thay đổi bằng một cái hình ảnh đẹp đẽ nhất ạ. 천사보다 아름답게 바뀔 겁니다. Chúng ta sẽ được thay đổi đẹp đẽ hơn cả thiên sứ ạ. 야, 이 땅에서의 아름다움은 아마 생각나지 않을 거예요. Thì có lẽ rằng chúng ta sẽ không còn nhớ về những cái đẹp đẽ ở trên đời này nữa ạ. 아, 지렁이가 서로 누가 예쁘냐 겨루는 거구나. Những con giun nó đang tranh nhau xem ai đẹp hơn kìa. 지렁이끼리는 야, 서로 누가 예쁜지 구분이 되겠죠. Giữa những con giun nó có thể phân biệt là con nào nó đẹp hơn đúng không ạ? 예, 근데 사람이 볼 때는 어때요? Nhưng mà trong mắt con người nhìn vào thì thế nào ạ? 그냥 지렁이잖아요. Nó chỉ là những con giun mà thôi ạ. 아름답게 바뀔 거예요. Chúng ta sau này sẽ được thay đổi trở nên đẹp đẽ ạ. 예, 우리가 천국 갈 때 가장
큰 부자로 바뀔 Và 겁니다. khi mà vào thiên đàng chúng ta sẽ trở thành những người giàu có nhất. 하나님이 우리를 위해서 준비해 주신 수많은 영광이 있습니다. Có 영광. vô vàn những vinh quang mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cho chúng ta. 예. 그것을 보고 온다면은 Và nếu như mà chúng ta có thể thấy được điều đó và quay trở về 예. 얼마나 기쁘겠어요. thì sẽ vui mừng biết bao đây ạ. 사도 바울은 천국에 가봤지 않습니까? Chẳng phải sứ đồ Phaolô đã được đi đến thiên đàng và quay trở về hay sao ạ? 이 갈라디아서에 그 내용이 나오죠. Ở trong sách Galati có nói đến nội dung này đúng không ạ? 아, 죄송합니다. 사도행전 보시죠. Thầy xin lỗi, công vụ các sứ đồ ạ. 사도행전. Công vụ các sứ đồ. 사도행전 14장입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 14 ạ. 19절에 Ở trong câu 19 ạ. 유대인들이 안디옥과 이고니온에서 와서 무리를 초인하여 돌로 바울을 쳐서 죽은 줄을 알고 성 밖으로 끌어내치니라. Bấy giờ có mấy người Do Thái ở Antioch và Iconi đến xúi giục dân chúng, họ ném đá Phaolô tưởng rằng ông đã chết nên kéo ông ra ngoài thành. 네. 이때요 사도 바울이 돌에 맞았거든요. 전도하다가. Thời điểm này là sứ đồ Phaolô đã bị ném đá trong lúc truyền giảng ạ. 사실은 죽은 거예요 이때. Nhưng mà trên thực tế lúc này sứ đồ Phaolô đã chết ạ. 그래도 고린도후서 12장에 보면은 Nên là ở trong sách Cô-rin-tô 2 đoạn 12장에 12 ạ. 자기가 셋째 하늘에 갔다 왔다는 것을 고백하고 있거든요. Sứ đồ Phaolô đã bộc bạch rằng mình đã lên tầng trời thứ 3 và quay trở về ạ. 실제 죽은 거예요. Tức là trên thực tế lúc mà bị ném đá 그러면 này sứ đồ Phaolô đã chết ạ. 셋째 하늘은 천국이거든요. Tầng trời thứ 3 ở đây là thiên đàng ạ. 천국을 보고 온 거예요. Sứ đồ Phaolô đã thấy được thiên đàng và quay trở về ạ. 그리고 뭐라고 이야기합니까? Và sứ đồ Phaolô đã nói gì ạ? 20절에 Ở trong câu 20 ạ. 제자들이 둘러섰을 때에 바울이 일어나 성에 들어갔다가 Nhưng khi các môn đồ đang tụ họp quanh Phaolô thì ông vùng dậy và đi vào thành. 이튿날 바나바와 함께 더베로 가서 복음을 그 성에서 전하여 Hôm sau Phaolô đi cùng Barnabas đến Đẹp Bơ thì hai sứ đồ đến giao truyền tin lành trong thành phố đó. 돌에 맞아 죽었는데 Mặc dù là bị ném đá chết ạ. 죽다 살았는데요. Mặc dù đã chết đi sống lại ạ. 바로 다음 날 복음을 전하잖아요. Nhưng mà ngày hôm sau sứ đồ Phaolô lại ngay lập tức đi truyền giảng đúng không ạ? 돌에 맞으면 얼마나 아파요. Bị ném trúng đá, bị đá ném trúng ạ thì đau biết bao ạ. 온 몸에 멍이 들었을 겁니다. Có lẽ là toàn bộ cơ thể sẽ bị bầm dập và thâm tím ạ. 큰 충격을 받았을 거예요. Có lẽ sẵn cũng đã bị sốc nhiều ạ. 겁이 나거든. 사람이 큰 일을 당하면 큰 겁을 먹게 돼 있거든요. Và có lẽ rằng sẽ cảm thấy sợ ạ, bởi vì là bình thường khi mà con người ta gặp phải một cái chuyện gì đó sợ lớn ạ 그런데 thì 어떻게- sẽ mang theo cái cảm giác sợ hãi ạ. 또 전도하러 가냐고요. Nhưng mà sao sứ đồ Phaolô lại tiếp tục có thể ngay ngày hôm sau đi truyền giảng tiếp ạ? 22절에 또 이렇게 말합니다. Ở trong câu 22 sứ đồ Phaolô lại nói tiếp ạ. 제자들의 마음을 굳게 하여 이 믿음에 거하라 권하고 또 우리가 하나님의 나라에 들어가려면 많은 환난을 겪어야 할 것이라 하고. Hai ông làm vững lòng các môn đồ, khích lệ họ giữ vững đức tin và bảo rằng chúng ta phải trải qua nhiều nỗi gian lao mới vào được vương quốc Đức Chúa Trời. 예, 이 구절을 오해하시면 안 됩니다. Mình không được hiểu lầm câu này ạ. 예, 하나님 나라에 들어갈 때 많은 환난을 통과해서 들어간다라는 뜻이 아니에요. Ở đây không phải mang theo ý nghĩa là để được vào vương quốc của Đức Chúa Trời thì phải trải qua nhiều khổ nạn thì mới đi vào được ạ. 천국에 갔다 와 보니까 Mà ở đây có nghĩa là khi mà sứ đồ Phaolô đến thiên đàng và quay trở về 이 천국이요 영광이 너무 큰 거예요. thì sứ đồ Phaolô thấy vinh quang và phần thưởng ở trong thiên đàng nó quá lớn ạ. 하나님이 갚아주시는 보상이 너무 큰 거예요. Ông thấy được phần thưởng mà Đức Chúa Trời báo trả cho mình quá lớn ạ. 그러니까 환난을 겪어서 들어가는 게 맞다. Nên là đúng là mình phải trải qua khổ nạn mà để vào trong đó ạ. 이 환난을 많이 받아도 저 보상이 충분하다 이런 거예요. Và có nghĩa là cho dù có chịu nhiều khổ nạn như thế này thì cái phần thưởng báo trả nó quá là đầy đủ rồi ạ. 우리가 큰 상을 받을 때는 Khi mà chúng ta nhận được một cái phần thưởng lớn ạ, 아무것도 안 했는데 큰 상 받으면 좀 그렇잖아요. nếu như mà chúng ta không có vất vả và làm cái gì mà chúng ta lại tự nhiên được nhận một cái giải thưởng lớn thì nó hơi đúng ạ. 좀 상 받으면서도
민망하죠. Khi mà nhận giải thì chúng ta cũng cảm thấy ngượng đúng không ạ? 아무것도 안 했는데. Bởi vì trong khi mình chả làm gì cả. 그런데 1년 동안 내가 수고한 Tuy 가운데 nhiên nếu như mà trong suốt 1 năm mình cứ vất vả chuẩn bị 그 상을 받을 때 và rồi mình nhận được cái phần thưởng cho cái sự vất vả đó 정말 기쁘잖아요. thì chúng ta sẽ cảm thấy rất vui mừng đúng không ạ? 우리가 이 땅에서 많은 고난과 환란이 있습니다. Chúng ta gặp phải nhiều khổ nạn và hoạn nạn ở trong thế gian này ạ. 예. 또 전도하다 보면은 Và trong lúc truyền giảng ạ, 또 오해를 받을 때도 있고 cũng có khi là chúng ta bị hiểu lầm ạ. 뭐 욕을 먹을 때도 있고 Cũng có khi mình bị chửi ạ. 또 배신당할 때도 있고 Cũng có khi là bị phản bội ạ. 그런 일들이 많이 있죠. Cũng có nhiều khi là gặp phải những chuyện đó đúng không ạ? 예. 그런데 Tuy nhiên ạ, 사도 바울이 천국 갔다 와 보니까 khi mà sứ đồ Phaolô đến thiên đàng và quay trở về 그런 건 아무것도 아니다 이 thì 말이에요. ông thấy rằng tất cả những điều đó nó không là gì cả để so sánh với những điều này. 돌에 맞아서 죽었음에도 불구하고 Thậm chí là cho dù bị chết vì ném đá 괜찮다는 거예요. thì sứ đồ Phaolô vẫn thấy không sao ạ. 보상이 크기 때문에. Bởi vì phần thưởng báo đáp nó quá lớn ạ. 그래서 우리가 이것을 기억할 때 Nên là khi mà chúng ta ghi nhớ điều này ạ, 예, 그 기쁨이 꺼지지 않는 겁니다. thì niềm vui đó nó không có kết thúc ạ. 하나님이 우리에게 주신 은혜로 말미암아 Bởi ân điển mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta 우리가 항상 기뻐할 수 있습니다. mà chúng ta có thể luôn vui mừng ạ. vui mừng 그리스도인도 mãi mãi ạ. 그리스도인도 어려움이 많죠. Cơ đốc nhân cũng có nhiều khó khăn đúng không ạ? 경제적인 어려움도 똑같이 겪습니다. Chúng ta cũng gặp phải những khó khăn về mặt kinh tế giống như bao người ạ. 또 가정에서도 많은 어려움이 있습니다. Và ở trong gia đình của mình cũng có thể gặp phải nhiều khó khăn ạ. 그러나 Tuy nhiên ạ, 우리에게 주신 은혜를 기억할 때 khi mà chúng ta nhớ đến ân điển đã được ban cho chúng ta, 우리가 늘 기뻐할 수 있어요. chúng ta có thể luôn vui mừng ạ. 또 사도행전 16장. Chúng ta cùng mở Công vụ các sứ đồ đoạn 16 ạ. 사도행전 16장 Công vụ các sứ đồ đoạn 16. 23절입니다. Câu 23. 많이 친 후에 옥에 가두고 간수에게 분부하여 든든히 지키라 하니 Sau khi đánh đòn, họ tống giam hai ông và đặt viên cai ngục phải canh giữ nghiêm ngặt. 그가 이러한 영을 받아 저희를 깊은 옥에 가두고 그 발을 착고에 든든히 채웠더니 Được lệnh ấy, viên cai ngục giam hai ông vào ngục tối và cùng chân lại. 밤중이 되어 바울과 실라가 기도하고 하나님을 찬미하며 제수들이 듣더라. Khoảng nửa đêm, Phaolô và Sila đang cầu nguyện và ca ngợi Đức Chúa Trời. Các tù nhân đều lắng nghe. 예, 사도 바울이 빌립보에서 전도할 때 Khi mà sứ đồ Phaolô truyền giảng ở tại khu vực Philip 예, 깊은 옥에 갇힌 일이 있었습니다. đã có việc là sứ đồ Phaolô bị nhốt ở trong ngục tối à. 많이 맞았습니다. Sứ đồ Phaolô đã bị đánh đòn nhiều à 그리고 깊은 옥에 갇혔습니다. và đã bị nhốt ở trong ngục tối à. 이 깊은 옥은 아주 위생적으로 안 좋은 곳. Ngục tối là nơi rất mất vệ sinh à 예, 빛도 들어오지 않고 và cũng không có ánh sáng à. 예. 온 몸은 맞았기 때문에 Và vì toàn bộ cơ thể của sứ đồ Phaolô đã bị đánh à, 너무 아팠을 거예요. nên có lẽ rằng rất là đau à. 그런데 사도 바울은 여기서 뭐 Tuy nhiên 했습니까? ở đây sứ đồ Phaolô đã làm gì ạ? 기도하고 찬미했어요. Sứ đồ Phaolô đã cầu nguyện và ca ngợi à? 사도 바울의 이런 상황 속에서도 Tức là dù ở trong một cái hoàn cảnh như thế này đi nữa à, 이게 마음의 중심에는 기쁜 거예요. trọng tâm của sứ đồ Phaolô tấm lòng vẫn luôn là sự vui mừng ạ. 어떻게 이럴 수 있냐고요. Làm thế nào mà lại có thể như vậy được ạ? 그러니까 그리스도인의 기쁨은 환경적으로 생기는 게 아니고 Niềm vui của cơ đốc nhân được nảy sinh không phải dựa vào yếu tố môi trường ạ, 성령으로부터 생기는 겁니다. mà niềm vui của cơ đốc nhân được hình thành bởi Thánh Linh ạ. 예수님은 그 기쁨의 근원이라고 했어요. Đức Chúa Giêsu được nói là cội nguồn của niềm vui ạ. 예, 기쁨의 근원 되시는 예수를 위해 삽시다. Hãy vì đấng Christ Giêsu là đấng khởi nguyên của niềm vui ạ. Cội nguồn của 예수님이 niềm vui ạ. 기쁨의 근원이에요. Đức Chúa Giêsu chính là cội nguồn của niềm vui ạ. 그러니까 찬미하죠. Vì thế nên mới có thể ca ngợi trong hoàn cảnh này ạ. 이 사도 바울이 처한 그 환경을 보면은 기쁜 게 하나도 없습니다. Nếu như chúng ta nhìn vào cái hoàn cảnh sứ đồ Phaolô gặp phải thì không có một yếu tố nào có thể vui mừng được ạ. 심신이 지치고 Tâm linh thì kiệt quệ, cơ thể thì kiệt quệ. 그리고 너무 억울한 상황이잖아요. Và đây là một cái hoàn cảnh rất là oan ức đúng không ạ? 그러면 원망과 불평해야지 정상이죠. Nếu vậy thì như thường thì đáng nhẽ ra là phải bất mãn và oán trách đúng không ạ? 그런데 기뻐하잖아요. Tuy nhiên sứ đồ Phaolô lại vui mừng ở đây ạ. 그러니까 사람들이 보고 놀라는 거예요. Vì thế nên người ta nhìn vào người ta rất kinh ngạc ạ. 이때 죄수들이
여기 27절에 보시면은 Và trong số đó thì như câu 27 ạ, 예, 26절에 câu 26 ạ. 이에 호련히 큰 지진이 나서 옥토가 움직이고 문이 곧 다 열리며 모든 사람의 매인 것이 다 벗어진지라. Thình lình có cơn động đất rất lớn, đến nỗi các nền ngục rúng động, lập tức các cửa mở tung, xiềng của các tù nhân đều rớt ra cả. 이때 하나님이 지진을 일으키셔서 Thời điểm này Đức Chúa Trời đã làm cho động đất xảy ra ạ, 옥문이 열리고 và làm cho cửa ngục mở toang ạ, 사람들에게 채워진 착고가 풀렸습니다. và làm cho những xiềng trói con người đã được thả ra, đã được mở ra. 그런데 간수가요, Thế nhưng viên cai ngục lúc này 이렇게 묻는 거예요. đã hỏi rằng, 30절에 câu 30, 선생들아 내가 어떻게 하여야 구원을 얻으리이까? thưa các ngài, tôi phải làm gì để được cứu? 그리고 다른 죄수들도 다 도망가지 않았습니다. Và tất cả những tù nhân khác thì đã không có chạy trốn trong thời điểm này 어떻게 이렇게 될까? Làm thế nào mà lại thế này được 사람들은 놀라운 걸 본 거예요. Người ta đã nhìn thấy một cái cảnh tượng kinh ngạc 그 놀라운 건 뭐예요? Và cái sự kinh ngạc ở đây là gì 사도 바울의 모습이에요. Đó là hình ảnh của sứ đồ Phaolô 기쁠 수 없는 상황 속에서 사도 바울은 기뻐했거든요. Bởi vì sứ đồ Phaolô đã vui mừng ở trong một cái hoàn cảnh không hề có thể vui mừng 그러니까 그 모습이 Vì vậy nên cái hình ảnh này 사람들의 마음을 사로잡은 겁니다. nó nắm giữ kéo được tấm lòng của mọi người 그러니까 저 사람은 뭔가 있다라는 것을 알게 된 거예요. Và 사람. họ thấy được rằng là người kia rõ ràng có một cái điều gì đó 그게 사람을 붙잡는 힘이거든요. Cái đó chính là sức để nắm giữ con người 우리가 기뻐하는 삶을 살 때, Khi mà chúng ta sống một đời sống vui mừng 예, 사람들은요 그것을 궁금해할 겁니다. và người ta sẽ cảm thấy thắc mắc về điều đó 도대체 저 안에 뭐가 있을까? Rốt cuộc là trong người kia có điều gì? 도대체 저 안에 뭐가 있길래 이런 상황 속에도 기뻐할까? Rốt cuộc trong người kia có điều gì mà trong cái hoàn cảnh này mà người đó vẫn có thể vui mừng như vậy? 예? 이거는 그리스도인밖에는 할 수가 없어요. Điều này là điều chỉ có mỗi cơ đốc nhân mới có thể làm 우리는 주님으로 인해서 기뻐해야 됩니다. Chúng ta phải vui mừng bởi Chúa 예, 기뻐할 수 있는 충분한 이유를 주셨기 때문에 Bởi vì 그래요. Chúa đã ban cho chúng ta đầy đủ những yếu tố để cho chúng ta có thể vui mừng 그리고 사도 바울은 Và sứ đồ Phaolô 이 고난이 이런 상황이 주님의 인도하심을 받아서 생긴 거라는 것을 알았을 겁니다. ông có lẽ đã biết được rằng những khổ nạn này, những khó khăn này nó xảy ra bởi trong sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời 내가 주님의 이름으로 옥에 갇혔다는 거예요. Nên ông mới nói rằng là mình bị bắt giam vào ngục bởi danh Chúa 그때 그리스도인은 기뻐요. Lúc đó thì cơ đốc nhân vui mừng được 내가 주의 일을 하다가 Bởi vì mình biết được rằng mình đang làm việc Chúa 고난을 받았다. rồi mình chịu khổ nạn 그게 기쁜 거예요. Đó là niềm vui của cơ đốc nhân 사도행전 5장을 보시죠. Chúng ta cùng mở công vụ các sứ đồ đoạn 5 사도행전 5장 Công vụ các sứ đồ đoạn 5 40절입니다. Câu 40 저희가 옳게 여겨 사도들을 불러들여 채찍질하며 예수의 이름으로 말하는 것을 금하고 놓으니 Họ gọi các sứ đồ trở vào, xài đánh đòn và cấm lấy danh Đức Chúa Giêsu mà giảng dạy, rồi thả hai ông ra. 예, 사도들이 복음을 전하니까요. Khi mà các sứ đồ truyền giảng tin lành 예, 붙잡아서 때렸습니다. họ đã bắt lại và đánh 이 채찍은 아마 39대를 맞았을 거예요. Và có lẽ rằng họ đã bị đánh 39 lần roi 그 막대기로 맞는 것보다 채찍에 맞는 게 훨씬 아프다는 거 아시죠? Mọi người có biết được rằng là so với đánh bằng gậy thì đánh bằng những cái roi da nó đau hơn rất nhiều không ạ? 그 채찍이 훨씬 아픈 거예요. Những cái roi da nó đánh đau hơn rất là nhiều 아마 이런 거 맞으면은 걷지도 못해요. Và khi mà bị đánh như thế này xong thì không có thể lê được Không có thể lê bước được 그런데 사도들이 뭐라고 합니까? Tuy nhiên các sứ đồ vẫn nói gì 41절에 Câu 41 사도들은 그 이름을 위하여 능욕받는 일에 합당한 자로 여기심을 기뻐하면서 Vậy 공의 앞을 떠나니라. Vậy các sứ đồ rời khỏi hội đồng vui mừng vì họ đã được kể là xứng đáng chịu nhục vì danh Chúa. 그 이름을 위하여 능욕받는 것이 기쁜 거예요. Ở đây nói rằng họ vui mừng vì được kể là xứng đáng chịu nhục vì danh Chúa. 하나님이 나 같은 사람에게 Một người như mình, 주님의 이름으로 고난 받을 수 있도록 허락하셨구나. Đức Chúa Trời lại cho phép mình có thể được chịu khổ nạn, chịu nhục vì danh Chúa. 그리스도인은요, 주님의 이름으로 고난을 받을 때 기쁜 거예요. Cơ đốc nhân được vui mừng khi mà mình được chịu khổ vì danh Chúa.
큰 은혜를 받으면요. Khi mà mình nhận được một ân điển lớn 예, 그 은혜를 갚기를 원한다니까요. thì mình mong muốn là báo trả ân điển này 그리고 그 은혜를 갚을 때 Và khi mà mình báo trả ân điển này 기쁘다니까요. thì mình vui mừng đúng không ạ? 이 철이 든 자식들이 부모를 섬길 때 기쁘잖아요. Những người con cái mà đã có biết suy nghĩ trưởng thành rồi thì cảm thấy vui mừng khi mà có thể phục vụ hiếu thảo với cha mẹ đúng không ạ? 부모님의 은혜를 기억할 때 그 Khi mà mình nhớ đến công ơn của cha mẹ 은혜를 돌려드리는 거잖아요. 효라는 것이. thì mình báo hiếu, cái chữ hiếu ở đây đó chính là báo đáp lại công ơn 그게 기쁜 거잖아요. Thì bởi điều đó mà mình được vui mừng 여호와께서 내게 주신 모든 은혜를 내가 무엇으로 보답할꼬? Tôi sẽ lấy gì báo đáp Đức Giê-hô-va về các ơn lành mà Ngài đã làm cho tôi 내가 죽지 않고 살아서 주의 행사를 선포하리로다. Tôi sẽ chẳng chết đâu nhưng sẽ sống để tuyên bố về các công việc của Đức Giê-hô-va. 그 은혜를 갚는 것 자체가 기쁜 거예요. Chính cái việc mình báo đáp ân điển này chính là niềm vui 내가 뭐라고? Mình là gì? 아무것도 아닌데요. Mình chả là gì 야, 주의 이름으로 Nhưng 주님이 일하게 해주시고 mà Chúa lại cho mình có thể làm việc vì danh Chúa 또 조금이라도 고난을 받게 하시는구나. Và Chúa cho mình có thể chịu khổ nạn một chút ít vì Chúa. 고난에 참여하게 해주시니까 너무 감사하잖아요. Mình rất cảm tạ vì cái việc Chúa cho phép mình được tham dự vào trong khổ nạn đó 그렇죠? Đúng không ạ? 그게 그리스도인의 기쁨입니다. Đó chính là niềm vui của Cơ đốc nhân 그리고 주님은 우리가 고난 받을 때 함께 하시잖아요. Và Chúa ở cùng với chúng ta khi mà chúng ta gặp phải khổ nạn đúng không ạ? 예수님은 내가 너희를 고아와 같이 버려두지 아니하고 Như Đức Chúa Giêsu đã nói rằng ta không để các con mồ côi đâu. 버려두지 않는다고 그랬어요. Có nghĩa là Chúa đã nói là Chúa không có bỏ rơi chúng ta. 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께하리라. 함께 있으리라. Chúa đã nói rằng ta luôn ở với các con cho đến tận thế 항상입니다. 항상. Có nghĩa là luôn luôn 주님이 항상 같이 있으니까 Bởi vì Chúa luôn ở cùng với chúng ta 항상 기뻐하러 나오는 거예요. nên Chúa mới có thể nói với chúng ta rằng hãy vui mừng mãi mãi. 우리는 혼자 겪는 게 아니에요. Không phải là chúng ta đang chịu cái hoàn cảnh này một mình đâu 주님이 함께 계십니다. Mà có Chúa ở cùng với chúng ta đấy 아플 때 Khi chúng ta đau 누가 옆에 있으면 큰 위로가 Có 되잖아요. ai đó ở bên cạnh thì chúng ta được an ủi nhiều đúng không 아플 때요 가족들이 병상을 지킵니다. Khi mà chúng ta đau có được gia đình ở bên cạnh chăm nom 또 가까운 사람들이 이 병상에 찾아옵니다. Hay là những cái người thân với mình xung quanh sẽ tìm đến cái nơi mà mình đang nằm bệnh đúng không 의사가 아니기 때문에 Và vì không phải là bác sĩ 가도 할 수 있는 게 없어요. nên thực tế gia đình hay là người quen của mình đến cũng không giúp được gì cho mình 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 그런데 그 병상에 같이 있는 것 자체가 큰 위로잖아요. Tuy nhiên chỉ riêng cái việc ngồi cạnh mình lúc mình ở bên cạnh mình lúc mà mình đau bệnh nó chính là sự an ủi lớn rồi 주님이 같이 Chúa ở 계신다니까요. cùng với chúng ta đấy 사도 바울이 그 전도의 여정을 행할 때에도 Kể cả khi sứ đồ Phaolô ở trên cái lộ trình truyền giảng đó 주님이 함께 계신다고 말씀하셨어요. Chúa cũng nói rằng Ngài ở cùng 죄인의 신분으로 로마에 압송되어 갈 때에도 Kể cả khi mà sứ đồ Phaolô bị áp giải với thân phận là tội nhân đi đến Roma 예. Roma 예수님이 나타나셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã hiện ra đúng không ạ? 예수님이 환상으로 나타나셨어요. Đức Chúa Giêsu đã hiện ra trong khải tượng đúng không ạ? 바울아 두려워 말라. Hỡi Phaolô, đừng sợ, 함께 계시는 거 함께. Ngài ở cùng 그래서 사도 바울은 그 모든 고난을 다 기쁘게 견딘 겁니다. Vì thế nên sứ đồ Phaolô có thể vượt qua được mọi cái khổ nạn và đau đớn đó với niềm vui 우리의 고난 가운데도 주님이 함께 계셔요. Trong khổ nạn cũng có Chúa ở cùng với chúng ta. 주님이 약속하셨잖아요. Chúa đã hứa rồi 예. 내가 너희를 고아와 같이 버려두지 아니하고 Ta sẽ không để các con mồ côi đâu. 그래서 주님과 관계가 깨진 사람, 그 사람 기쁨이 깨집니다. Người mà bị rạn nứt mối quan hệ với Đức Chúa Trời thì cái niềm vui của người đó cũng bị rạn nứt, cắt đứt 비록 환경적으로 어려워도 Nhưng mặc dù hoàn cảnh thì khó khăn 예, 주님과 단단하게 연결된 그 사람은요 기쁨을 유지할 수 Nhưng 있어요. mà người nào vẫn có cái sự liên kết với Đức Chúa Trời một cách vững chắc thì niềm vui của người đó vẫn sẽ luôn được duy trì 기쁨의 근원이 예수님입니다. Vì cội nguồn của niềm vui là Đức Chúa Giêsu 주님과 연결돼야 돼요. Mình phải được liên kết với Chúa 그리고 주님은 우리가 받는 고난을 다 아셔요. Và Chúa biết hết những cái khổ nạn mà chúng ta gặp phải 예, 우리에게 관심이 많으십니다. Chúa quan tâm nhiều với chúng ta
주님은 모르시는 게 없습니다. Không có điều gì là Chúa không biết à? 다 아셔요. Chúa biết hết à? 고린도전서 Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất, 16장입니다. đoạn 16 à? 고린도전서 Cô-rin-tô nhất đoạn 16 à? 16장 Cô-rin-tô nhất đoạn 16 à? 18절 Câu 18 à? 저희가 나와 너희 마음을 시원케 하였으니 그러므로 너희는 이런 자를 알아주라. Vì những người ấy đã làm tươi tỉnh tinh thần của tôi cũng như của anh em, hãy biết quý trọng những người như vậy. 알아준다는 게 뭡니까? Việc Chúa biết ở đây có nghĩa là cái việc biết ở đây có nghĩa là sao ạ? 위로하라는 거예요. Có nghĩa là an ủi ạ. 알아주는 것 자체가 위로예요. Chính cái việc biết cho chính là cái việc an ủi ạ. 예, 우리가 어떤 수고를 열심히 했다고 해보셔요. Ví dụ như chúng ta đã vất vả chăm chỉ làm một cái điều gì đó ạ. 아무도 모르면은 Nhưng mà nếu như không ai biết cho ạ, 왠지 서운하죠. thì chúng ta cảm thấy hơi chạnh lòng đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 알아주는 것 자체가 Chính cái việc biết cho ạ, 큰 위로예요. đó chính là cái sự an ủi lớn ạ. 함께 해주시는 것이 위로고 Cái việc mà ở cùng cũng là sự an ủi ạ. 또 알아주시는 것이 위로인데 Cái việc biết cho nó cũng là sự an ủi ạ. 그래서 하나님의 일을 하는 이 사람들을 Bởi vậy nên 알아주라는 거잖아요. những người cùng làm công việc của Đức Trời đã hiểu cho điều này đúng không ạ? 인정해주라는 Đã 거잖아요. công nhận cho ạ. 그것이 격려니까. Đó chính là cái sự động viên ạ. 예, 히브리서 6장을 보시죠. Chúng ta cùng mở Hebrew đoạn 6 ạ. 히브리서 6장. Hebrew đoạn 6 ạ. 히브리서 6장 10절입니다. Hebrew đoạn 6 câu 10 ạ. 하나님이 불의치 아니하사 너희 행위와 그의 이름을 위하여 나타낸 사랑으로 이미 성도를 섬긴 것과 이제도 섬기는 것을 잊어버리지 아니하시느니라. Vì Đức Chúa Trời không phải là bất công mà quên công việc và lòng yêu thương của anh em đã bày tỏ ra vì danh Ngài khi phục vụ các thánh đồ và vẫn còn đang phục vụ nữa. 예, 하나님이 다 아시는 거예요. Đức Chúa Trời biết hết à? 하나님 불의치 않습니다. 불의하시지 않습니다. 하나님이 불의치 아니하사. Đức Chúa Trời không phải là bất công đâu ạ. 예, 공정하신 분이에요. Ngài là đấng công bằng ạ. 행한 대로 갚으시는 분입니다. Ngài là đấng báo trả theo những gì mà chúng ta làm ạ. 누가 주님의 일을 하면요, Nếu như ai làm công việc của Chúa, 예, 그것을 모른 채 하지 않으십니다. Chúa không có xem là không biết đâu ạ. 예, 우리가 주 안에서 수고한 모든 것은 다 보상을 받습니다. Tất cả mọi sự vất vả của chúng ta ở trong Chúa thì đều được báo trả. 예, 안다라는 것은 갚아주겠다는 얘기예요. Ngài biết có nghĩa là Ngài sẽ trả cho ạ. 그래서 이미 성도를 섬긴 것과 이제도 섬기는 것을 아신다는 거잖아요. Chúa vẫn biết những việc mà chúng ta đã làm vì các tín hữu ạ. 예, 주님은 아셔요. Chúa biết à? 사람은 모를 수 있어요. Có thể con người không biết à? 사람이 어떻게 다 압니까? Con người thì làm sao mà có thể biết hết được ạ? 사람들이 몰라도 너무 서운해할 필요 없어요. Nhưng mà chúng ta cũng không cần phải cảm thấy buồn và chạnh lòng nhiều vì người ta không biết cho cái mà mình làm ạ. 예, 사람이 아는 것은 뭐 việc- 사람이 안다고 뭘 보상해 줄까요? việc 얼마나 mà người ta 큰 biết 보상을 해 줄까요? Thì người ta báo trả được cho mình là mấy à? 하나님은 다르죠. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì khác đúng không ạ? 하나님이 아시면 Nếu như Đức Chúa Trời biết ạ, 하나님다운 보상을 해 주시는 거예요. thì Đức Chúa Trời sẽ báo trả cho mình xứng đáng ạ. 하나님만 아시면 되죠. Chỉ cần Đức Chúa Trời biết là được đúng không 예, ạ? 사람들 몰라도 돼요. Người ta không biết cũng được ạ. 하나님만 아시면 되는 겁니다. Chỉ cần Đức Chúa Trời biết là được ạ. 그래서 알아주는 것 자체가 Nên cái việc mà biết cho ạ, 위로입니다. đó chính là sự an ủi 그리고 ạ. 하나님 아시니까 기뻐할 수 있죠. Và vì Đức Chúa Trời biết nên mình có thể vui mừng ạ. 아무도 모르지만 하나님 아시는구나. Mặc dù không ai biết nhưng mà có Đức Chúa Trời biết cho mình này 기쁘잖아요. thì mình vui ạ, vui bởi 하나님 điều đó 아시면 ạ. 다 되는 거예요. Đức Chúa Trời biết là đủ rồi ạ, là được rồi ạ. 그러니까 기쁠 수 있습니다. Nên mình có thể vui mừng ạ. 그리고 하나님이 우리 기도를 다 들으신다는 거 아시죠? Và mọi người đều biết được rằng Đức Chúa Trời đều lắng nghe những lời cầu nguyện của chúng ta đúng không ạ? 하나님은 우리의 기도를 다 들으십니다. Đức Chúa Trời là đấng đều lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 이 성경에 보니까 Khi mà nhìn vào Kinh Thánh ạ, 이 불쌍히 여겨달라는 기도들이 많이 나오더라고요. xuất hiện nhiều lời Kinh Thánh là xin hãy thương xót ạ. 주님은 그런 기도를요
외면하지 않으십니다. Chúa thì không có ngoảnh mặt làm ngơ với những lời cầu nguyện đó ạ. 주님은 우리가 기도할 때 우리를 불쌍히 여겨 주십니다. Khi mà chúng ta cầu nguyện thì Chúa thương xót chúng ta. 비록 죄가 있을지라도 Mặc dù cho dù chúng ta có tội lỗi đi nữa 또 내 삶이 형편없을지라도 và cho dù cái đời sống của chúng ta, cái hoàn cảnh, điều kiện nó không được tốt ạ, 우리가 기도할 수 있잖아요. nhưng chúng ta vẫn có thể cầu nguyện đúng không ạ? 그리고 특별히 불쌍히 여겨달라는 그 기도를 우리가 할 수 있잖아요. Và đặc biệt chúng ta vẫn có thể dâng lời cầu nguyện xin Chúa thương xót đúng không ạ? 그 하나님 앞에 정말 회개하는 그 기도거든요. 하나님 저를 불쌍히 여겨주세요. Lời cầu nguyện thực sự ăn năn và xin Đức Chúa Trời thương xót mình trước mặt Đức Chúa Trời. 정말 하나님 앞에 돌이키는 그 기도잖아요. Và đó là lời cầu nguyện thực sự là quay đầu trở lại với Đức Chúa 하나님 Trời ạ. 앞에 마음을 낮추는 기도잖아요. Và là lời cầu nguyện hạ mình trước Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 그 기도를 외면하지 않습니다. Đức Chúa Trời thì không có ngoảnh mặt làm ngơ với lời cầu nguyện đó ạ. 그래서 우리도 그런 기도를 해야 될 것 같아요. Có lẽ chúng ta cũng cần phải có lời cầu nguyện như vậy ạ. 하나님 저를 불쌍히 여겨주십시오. Xin Đức Chúa Trời thương xót chúng con. 불쌍히 여겨달라는데 뭐 하나님 뭐라고 하시겠어요? Khi mà mình kêu cầu Đức Chúa Trời xin thương xót thì Đức Chúa Trời sẽ có thể nói gì nữa ạ? 불쌍히 여겨주시죠. Đức Chúa Trời sẽ thương xót đúng không ạ? 반드시 그 기도를 들으실 겁니다. Nhất định Ngài sẽ lắng nghe lời cầu nguyện đó ạ. 그 기도를 들으시는 것이 얼마나 기뻐요. Và cái việc mà được Đức Chúa Trời lắng nghe lời cầu nguyện đó, đó là điều vui biết bao ạ. 우리가 유명한 사람 만나서 Ví dụ khi mà chúng ta được gặp một người nổi tiếng ạ, 막 이렇게 내 이야기를 하면 좋을 텐데 và thật tốt nếu như mà mình có thể chia sẻ những cái câu chuyện của mình cho người đó ạ. 어떤 사람은요 Có một người nào đấy ạ, 밥 한 끼 먹는데 ăn một bữa cơm thôi ạ, 예, 수억 원을 내야 되는 그런 사람도 있더라고요. phải tốn cả 100 triệu đồng, cả tỷ đồng ạ. 뭐 미국의 워렌 버핏 같은 사람들 있잖아요. Những cái người như là 유명한 사람들 nổi tiếng, rất là nổi tiếng ở bên Mỹ ạ, 밥 한 번 같이 먹으려면요 để mà mình có thể ăn cơm cùng với người đó một bữa thôi ạ, 엄청난 돈을 내야지 밥 한 번 먹어줘요. phải bỏ rất là nhiều tiền ra thì người đấy mới dành cho mình một bữa tối ăn chung ạ. 그런 사람도 있어요. Cũng có những người như vậy đấy ạ. 왜냐면 그 사람이랑 밥 먹으면 엄청난 정보를 들을 수가 있거든요. Bởi vì khi mà mình ăn cơm với những người như vậy ạ, thì mình 그러니까- sẽ nghe được những cái thông tin rất quan trọng ạ. 많은 돈을 내도 손해가 아닌 거예요. Nên là thực ra là bỏ nhiều tiền ra thì nó cũng không thiệt ạ. 근데 우리는 Chúng ta 언제든지 하나님과 만날 수 있잖아요. cũng có thể gặp Đức Chúa Trời bất cứ khi nào mà chúng ta muốn đúng không ạ? 그 세상의 어떤 유명한 사람들보다도 Bởi vì ạ, 하나님은 더 유명하신 분이죠. Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng nổi tiếng hơn bất cứ người nào nổi tiếng ở trên đời này đúng không ạ? 올해는 우리가 기도를 많이 해야 되겠습니다. Nên là năm nay chúng ta phải dành thời gian để cầu nguyện thật nhiều ạ. 하나님이 들으시거든요. Đức Chúa Trời sẽ lắng nghe ạ. 하나님은 우리 기도하는 것을 기다리십니다. Đức Chúa Trời chờ đợi việc chúng ta cầu nguyện lên Đức Chúa Trời ạ. 자녀가 부모에게 이런저런 이야기 하지 않습니까? Chẳng phải là con cái sẽ bộc bạch thổ lộ với cha mẹ về những cái của mình đúng không ạ? 그게 부모는 그게 좋은 거예요. Và ba mẹ rất thích điều đó ạ. 자녀들이 부모에게 와서 아버지, 엄마, 제가 이런 일이 있었고요. 이런 생각을 했고요. Cái việc mà con cái đến với cha mẹ và tâm sự với cha mẹ rằng con đã có những cái việc như thế này, tấm lòng của con dạo này như thế này này, 예? 그게 기쁘잖아요. thì ba mẹ vui bởi điều đó đúng không ạ? 하나님도 그렇습니다. Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 주의 자녀들이 Khi mà con cái của Chúa ạ, 아버지 하나님을 부를 때 하나님 기쁘신 거예요. kêu cầu cha là Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời vui mừng ạ. 예, 기도할 때 하나님이 기뻐하시고 khi mà 우리도 chúng- 기뻐질 수 있죠. Khi mà chúng ta cầu nguyện, Đức Chúa Trời vui mừng và chúng ta cũng là người vui mừng ạ. 자, 그리고 Và một điều nữa ạ, 결과를 기억해야지만 기뻐질 수 chúng 있습니다. ta phải nhớ đến kết quả thì mới có thể vui được ạ. 로마서 5장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Roma đoạn 로마서 5장 Roma đoạn 5 ạ. 예, 3절. Đoạn 5 câu 3. 다만 이뿐 아니라 우리가 환난 중에도 즐거워하나니 이는 환난은 인내를, 인내는 연단을, 연단은 소망을 이루는 줄 알미로다. Không những thế chúng ta còn vui mừng trong gian khổ nữa, vì biết rằng gian khổ sinh ra kiên nhẫn, kiên nhẫn sinh ra nghị lực sinh ra hy vọng. 환난 중에도 기뻐한다. Dù ở trong gian khổ nhưng vẫn có thể vui mừng ạ. 예, 어떻게 그럴 수 있습니까? Làm thế nào mà có thể làm được như vậy ạ?
그런데 이 환란이 환란으로 끝나는 것이 아니고 Tuy nhiên gian khổ này nó sẽ không chỉ kết thúc là gian khổ 결국에 소망으로 이루어진다는 것을 알기 때문에 mà biết được rằng kết cục của nó là gian khổ dẫn đến hy vọng 기뻐할 수 있습니다. nên có thể vui mừng 모든 고난은요 mọi khổ nạn 하나님의 허락하심 속에서 생기는 거잖아요. đều được xảy ra ở trong sự cho phép của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그리고 고난 끝에는요 결과가 있습니다. Và cuối của sự khổ nạn thì có kết cục 예, có kết quả. 모세가 어떻게 했습니까? Môi-se đã làm như thế nào 모세가요. Môi-se 바로의 공주의 아들이라 칭함받기를 거절했습니다. Môi-se đã từ chối việc trở thành con gái của vua Pharaoh 그리고 con trai 그리고 하나님의 백성과 함께 고난받기를 애굽의 모든 보화보다도 더 크게 여겼습니다. Ông xem sự chịu khổ vì dân tộc của mình hơn là hưởng châu báu, hơn là hưởng lạc thú chóng qua của Ai Cập 이는 상 주심을 바라봄이라. Vì ông trông mong vào sự ban thưởng 상이 있다는 걸 알았던 거예요. Ông biết được rằng là sẽ có cái phần thưởng được báo trả 예. 바로의 공주의 아들입니다. Ông đang ở vị trí là con trai của công chúa Pharaoh 매일매일 아주 진귀한 음식을 먹을 수 있고요. Mỗi ngày ông đều có thể ăn những cái bữa ăn thịnh soạn 사람들이 기다리고 있어요. 종들이. Và một loạt đầy tớ thì đang đứng chờ để phục vụ 한마디만 하면 다 움직입니다. Ông chỉ cần một lời nói phán ra thôi thì tất cả đều phải dịch chuyển theo lời nói của ông 갖고 싶은 것은 다 가질 수 있고 Ông có thể có được mọi thứ mà mình muốn 원하는 것은 다 할 수 있어요. Có thể làm tất cả mọi cái mà mình muốn 그게 왕자잖아요. Đó chính là vị trí của hoàng tử 그런데 Tuy nhiên 그걸 버렸어요. ông đã từ bỏ điều đó 그거 어떻게 버립니까? Làm thế nào ông lại có thể từ bỏ đi điều đấy 그리고 미디안 광야로 가서 목동 생활을 한 거예요. Và ông đã đi vào trong hoang mạc Midian để thực hiện một cái đời sống của một người chăn chiên một mục đồng 예, 이제는 뭐 먹는 것도 별 볼 일 없어요. 별거 없어요. Và những cái mà ông có thể ăn được ở trong cái thời điểm này thì nó không có mấy 그 광야에서 뭘 Và 먹겠습니까? ở hoang mạc thì lấy gì mà ăn 그리고 이제 일을 해야 돼요. 노동해야 돼요. Và bây giờ là ông phải làm việc thì mới có cái ăn 그 멋진 옷을 입고 살던 그 모세가 Một Môi-se, người đã từng mặc những trang phục hào nhoáng và đẹp đẽ. 초라한 목동의 옷을 입고 Bây giờ ông đã thay đổi trở thành lựa chọn một người mục đồng mặc lấy những bộ quần áo trông rách rưới và hèn 광야에서 먼지를 마시면서 사는 거예요. và vừa phải hít bụi trong hoang mạc mà sống 그런데 어떻게 기쁘냐고요, 그게. Nhưng mà làm sao trong hoàn cảnh đó Môi-se lại có thể vui mừng được 우리가 아주 큰 그런 아파트에 살다가요. Ví dụ như chúng ta đang được sống ở trong một căn chung cư rất là rộng 예, 사업이 실패하고 망해서 Nhưng mà vì kinh doanh thất bại và bị phá sản 아주 작은 조그마한 집으로 이사 갔다고 생각해 보세요. mà bây giờ là phải chuyển sang cái nhà bé xíu bằng lỗ mũi 기쁘겠어요? Chúng ta tưởng tượng xem liệu chúng ta có thể vui nổi không 이게 좋은 게 있다가 없어지면 상실감이라는 게 큽니다. Khi mà chúng ta có cái gì đó đang tốt và lớn mà chúng ta mất đi nó thì chúng ta sẽ có cái cảm giác bị mất đi nó rất là lớn 그러니까 애초부터 광야에 살았으면은 Nếu như ví dụ ngay từ ban đầu đã phải sống ở trong hoang mạc rồi 그렇게 안 힘들 수도 thì 있어요. sẽ không có vất vả và khó như vậy 근데 왕궁에 살았잖아요. Tuy nhiên trước đó là Môi-se đang sống ở trong hoàng cung 그러니까 그 상실감 nên cái cảm giác mà bị mất đi 그게 또 엄청 크거든요. nó rất là lớn 그런데 어떻게 그것을 견디냐고요. Tuy nhiên làm thế nào mà Môi-se có thể chịu được điều đó 상 주심을 바라봅니다. Vì ông trông mong vào sự ban thưởng 하나님이 주시는 상이요 애굽의 모든 보화보다도 더 크답니다. Ông xem sự ban thưởng của Đức Chúa Trời lớn hơn mọi châu báu của Ai Cập 상상이 안 되죠. Nó không thể tưởng tượng nổi 그러니까 하나님이 그렇게 큰 거 주시는 거예요. Đức Chúa Trời là đấng ban cho những điều lớn lao như vậy 결과가 있기 때문에 기쁠 수 있어요. Vì có kết quả nên mới có thể vui mừng được 우리 삶 속에 부족한 게 있어도요. Cho dù trong đời sống của chúng ta có những điều thiếu thốn đi nữa 또 문제가 있어도 và cho dù có vấn đề đi nữa 반드시 결과 있습니다. nhưng mà nhất định có kết quả đấy 우리가 환난 중에도 즐거워하나니 Chúng tôi vẫn vui mừng ở trong hoạn nạn 소망이 있으니까요. vì có hy vọng 소망이 이루어집니다. Vì hy vọng sẽ được hoàn tất 이 본회퍼라는 사람이 있었어요. 본회퍼. Có một người tên là Bonhoeffer
신학자거든요. Ông là một nhà thần học à? 히틀러 당시에 히틀러가 많은 사람들을 죽였어요. Và trong thời điểm của Hitler, Hitler đã giết rất nhiều người à? 그래서 이 본헤퍼가 Và lúc đó thì Bonhoeffer à, 히틀러를 모살하는 그 일에 참여했습니다. đã tham dự vào trong công tác ám sát Hitler. 어떤 미친 사람이 트럭을 몰고 사람들을 죽인다면은 Nếu như có một kẻ điên nào lái một chiếc xe tải đâm vào đám đông để giết nhiều người, 트럭을 멈추는 것이 선이다 이렇게 말을 했어요. thì cái việc làm cho chiếc xe tải đó dừng lại đó là điều thiện. Ông là người đã nói câu đó ạ. 그래서 이제 히틀러를 죽여야 된다 이거 Bởi 이런 vậy nên 뜻인데. tức là ông là người chủ trương rằng phải giết Hitler ạ. 근데 실패했습니다. Nhưng mà cái kế hoạch đó thì đã thất bại ạ. 그리고 이제 독일군에 잡혀서 Và ông đã bị quân Đức, pháp xít Đức bắt ạ. 죽임을 당하는데 Và đã bị giết ạ. 많은 사람들이 울었어요. Và nhiều người đã khóc ạ. 예, 너무 안타까워하고. Cảm thấy rất là tiếc nuối ạ. 근데 본헤퍼가 이렇게 Nhưng mà 말합니다. Bonhoeffer đã nói như thế này: 울지 말라 오늘은 내 생에 가장 기쁜 날이다. xin đừng khóc, vì ngày hôm nay chính là ngày vui mừng nhất 네. của cuộc đời tôi. 오늘은 나의 새로운 생애가 시작되는 날이다. Ngày hôm nay chính là ngày khởi đầu mới cho một cuộc đời mới của tôi. 그 순교당하는 순간에도요. Kể cả ngay cái khoảnh khắc tử vì đạo à, 하나님이 주시는 것들을 기억하고 기뻐했다라는 거예요. ông vẫn vui mừng vì nhớ đến những điều mà Đức Chúa Trời ban cho. 예, 그리스도인에게 죽음이라는 것도 끝이 아닙니다. Cái chết của Cơ Đốc nhân cũng vậy, không phải là sự kết thúc à. 죽음은 가장 슬픈 날이잖아요. Cái chết vốn dĩ là cái đau buồn nhất đúng không 근데 ạ? 그것도 끝이 아니라는 Nhưng mà 거예요. cái đó nó cũng không phải là kết thúc à. 예, 기쁨으로 넘어가는 통로입니다. 죽음은. Cái chết chính là cái con đường hầm để chúng ta bước qua đi đến niềm vui à. 영원한 기쁨 속으로 들어가는 문이잖아요. Nó chính là 죽음이라는 cánh 게. cửa để cho chúng ta bước đến niềm vui đời đời đúng không ạ? 주님이 주시는 결과가 있어요. 결과. Có kết quả mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta ạ. 누가복음 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca. 누가복음 Luca 6장입니다. đoạn 6 à. (22절) Câu 22 à. 인자를 인하여 사람들이 너희를 미워하며 멀리하고 욕하고 너희 이름을 악하다 하여 버릴 때에는 너희에게 복이 있도다. Phước cho các con khi vì cớ con người mà bị người ta ghen ghét, xua đuổi, mắng nhiếc, loại bỏ tên các con như kẻ gian ác. 예수님으로 당하는 고난이 있다면 Nếu như có những cái 예수님으로 인해서 받는 고난이 있다면 nếu như 그것은 có 복이다. nếu như có những khổ nạn nhận phải vì Đức Chúa Giêsu thì đó là phước. 얼마나 큰 복이냐면 Và đây là phước lớn như thế nào? 23절 Câu 23. 그날에 기뻐하고 뛰놀라 하늘에서 너희 상이 큼이라 저희 조상들이 선지자들에게 이와 같이 하였느니라. Trong ngày ấy, các con hãy hớn hở nhảy mừng, vì kia phần thưởng của các con ở trên trời là rất lớn. 이거 욕 먹을 때요. Khi mà bị chửi à, 미움 당할 때, hay bị ghét à, 예? 버림 받을 때 khi bị ruồng bỏ à, 기뻐하고 뛰놀라는 거예요. nhưng mà vẫn vui mừng chạy nhảy à. 여기 뛰논다는 것은 춤춘다는 얘기거든요. Chạy nhảy ở đây tức là nhảy nhót đấy à. 너무 기쁘면은 춤이 나와요. Khi mà mình vui quá thì mình sẽ nhảy nhót đúng không ạ? 왜 기뻐합니까? Tại vì sao lại vui ạ? 너희 상이 하늘에서 너희 상이 큼이라. Vì phần thưởng của các con ở trên trời là rất lớn. 그러니까 결과를 보고 기뻐하는 거예요. Vì nhìn vào kết quả nên có thể vui mừng à. 사랑하는 자들아, 우리가 지금은 하나님의 자녀라. Ơi anh ấy, các con yêu dấu, bây giờ chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời. 장래에 어떻게 될 것은 아직 나타나지 아니하였으나 Nhưng những gì sắp tới vẫn chưa được hiện ra. 그가 나타나심이 되면 Khi đấng đó hiện ra 우리가 그와 같을 줄을 아는 것은 thì anh em biết rằng chúng ta sẽ trở nên giống như đấng đó. 그의 나타나신 그대로 봄을 볼 것을 이남이라. Và chúng ta sẽ noi gương theo như đấng đó. 네, 지금 우리 하나님 자녀지만요. Mặc dù bây giờ chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 네, 뭐 특별한 거 없어요, 그죠? Nhưng mà cũng chưa có cái gì là đặc biệt đúng không ạ? 지금은 특별한 게 없지만 Bây giờ mặc dù là không có cái điều gì đặc biệt à, 주님이 오시면 nhưng khi Chúa đến à, 그때는 바뀌는 거예요. lúc đó sẽ thay đổi à. 지금은 아직 주님이 안 오셨잖아요. Bây giờ thì Chúa vẫn chưa đến đúng không ạ? 귀인이 왕위를 가지고
돌아오는 날이 있습니다. Sẽ có ngày mà người quý tộc này mang theo vương quyền và quay trở về. 예, 그것을 기다리는 것이 신앙생활인데 Cái việc chờ đợi điều đó chính là đời sống đức tin à. 예, 주님이 오시는 날 모든 게 바뀌게 될 거예요. Ngày mà Chúa quay trở lại mọi thứ nó sẽ thay đổi à. 우리가 주님을 만나는 날이 있습니다. Có ngày mà chúng ta gặp Chúa à. 그 날이 있기 때문에 기쁜 거예요. Vì ngày đó, có ngày đó nên chúng ta có thể vui mừng à. 예수님께서도 앞에 있는 즐거움을 위하여 십자가를 참으셨다고 했습니다. Vì niềm vui đặt trước mặt mình, vui chịu thập tự giá. Tới à. 십자가는 너무 큰 고통이지만 Thập tự giá mặc dù là nỗi đau rất lớn 그 à. 십자가를 통과해서 얻게 되는 결과가 있잖아요. Nhưng mà có kết quả nhận được thông qua thập tự giá đó à. 하나님이 갚아주시는 영광이 있고요. Có vinh quang mà Đức Chúa Trời ban cho à. 또 예수님은 십자가를 진 이후에 구원받을 많은 영혼들을 기억하셨을 거예요. Và có lẽ là Chúa cũng sẽ ghi nhớ rất là nhiều người hy sinh vì thập tự giá. 십자가를 지시고 이후에 구원받을 많은 영혼들을 생각하셨을 거예요. Chúa có lẽ sẽ ghi nhớ đến rất là nhiều những cái linh hồn nhận được sự cứu rỗi thông qua thập tự giá. 그러니까 그 십자가, 고통의 십자가를 기쁘게 받으신 거예요. Vì thế nên là có thể vui nhận thập tự giá đó à. 예? 여기 구원받은 사람들 생각하고. Ngài nhớ đến những người nhận được sự cứu rỗi sau này ở đây à. 자, 우리도 주의 일을 하면요. Khi mà chúng ta làm công việc của Chúa à, 그걸 생각해야 됩니다. chúng ta phải nghĩ đến điều này 자, à. 우리의 수고를 통해서 Thông qua sự vất vả của chúng ta, 우리의 고난을 통해서 thông qua khổ nạn của chúng ta 많은 영혼들이 거듭날 겁니다. mà nhiều linh hồn được sinh lại à. 예. 그건 확실한 약속이에요. Đó chính là cái lời hứa rất rõ ràng à. 지금보다 더 많은 영혼들이 하나님을 알게 될 겁니다. Sẽ có rất nhiều linh hồn nhận biết về Đức Chúa Trời hơn bây giờ à. 그래서 우리가 이 신앙생활이 힘들더라도 Bởi vậy nên cho dù đời sống đức tin của chúng ta có vất vả đi nữa, 그걸 생각하셔야 돼요. chúng ta phải suy nghĩ về điều đấy à. 때로는 참 힘들 때가 많아요. Đôi khi có nhiều lúc chúng ta cảm thấy mệt mỏi à. 교회 안에서도 힘들 때가 많이 있어요. Ở trong hội thánh cũng có nhiều khi chúng ta cảm thấy mệt mỏi à, 그렇잖아요. đúng không ạ? 이 교회 안에 있으면 많은 문제들도 있습니다. Ở trong hội thánh thì cũng có rất nhiều vấn đề à. 그럼에도 불구하고 Nhưng dẫu vậy à, 예, 우리가 뭘 생각해야 돼요? chúng ta phải nghĩ đến điều gì à? 예. 우리가 하나 될 때 주님이 영혼들을 우리에게 연결해 주시기 때문에 Khi mà chúng ta hiệp lại làm một ạ, Chúa liên kết cho chúng ta những linh hồn. 앞으로 구원받게 될 많은 사람들을 생각하는 것이 필요합니다. Và chúng ta cũng cần phải nhớ đến những linh hồn, nghĩ đến những linh hồn sau này sẽ nhận được sự cứu rỗi à. 주님은요 항상 선한 결과를 주셔요. Chúa là đấng luôn ban cho kết quả thiện lành à. 예. 주님 안에서 나쁜 건 하나도 없어요. Không có điều gì xấu ở trong Chúa cả. 그가 다 잘하였도다. 예수님이 다 잘하였도다. 성경에 그렇게 나와요. Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng đấng đó thật tốt đẹp à. 예수님은 못한 게 하나도 없어요. Không có một điều gì Đức Chúa Giêsu là không làm được à. 하나님은 나쁜 게 하나도 없어요. Không có điều gì của Đức Chúa Trời là xấu à. 예. 모든 것이 선이고 Mọi điều đều là thiện lành à. 예. 모든 것이 좋은 결과로 Mọi 이루어집니다. điều thì đều để đạt đến thực hiện một cái kết quả tốt à. 예. 그것을 기억할 때 기뻐할 수 있어요. Khi mà chúng ta nhớ đến điều đó thì chúng ta có thể vui mừng à. 자, 그리고 이 기쁨은요. Và niềm vui này à, 순종할 때 유지되는 겁니다. nó được duy trì khi chúng ta vâng phục à. 예. 그러니까 순종하면요. 정말 기뻐요. Khi mà chúng ta vâng phục thì rất là vui à. 이 성령이 언제 역사하죠? 순종할 때 역사하는 거예요. Thánh linh làm việc khi nào ạ? Khi mà chúng ta vâng phục à. 성령은 술과 연결돼 있죠. Thánh linh thì được liên kết với rượu đúng không ạ? 술 취하지 말라. Đừng say rượu, 이는 방탕한 것이니 오직 성령의 충만을 받으라. vì say rượu chỉ dẫn đến buông tuồng, nhưng hãy đầy dẫy Đức Thánh linh. 성령을 술과 이렇게 비교해 놓고 있거든요. Thánh linh được so sánh với rượu à. 예, 술의 특징 중에 하나는 기쁨이잖아요. Một trong những đặc trưng của rượu đó là niềm vui à. 술 먹은 사람들 보세요. 막 노래 부르죠. Mọi người nhìn những người uống say rượu xem ạ, uống rượu xong bị say ạ, họ vui mừng và bắt đầu là hát hò, 기뻐지잖아요. vui mừng đúng không ạ? 우리 성령에 취하면 Khi mà chúng ta say thánh linh ạ, 예? 기뻐지는 거예요. thì chúng ta được vui mừng ạ, 즐거움의 기름입니다. chúng ta sẽ có được dầu vui mừng ạ. 그래서 그리스도인은 순종할 때 기뻐요. Bởi vậy nên cơ đốc nhân sẽ được vui mừng khi mà vâng phục ạ. 이 교제 나오는 것을 순종하면 기쁜 거예요. Cái việc mà chúng ta đến nhóm và vâng phục ạ, đó là niềm vui ạ. 저도 이 교제 생활을 잘 못했을 때가 있습니다. Thầy cũng có thời là thực hiện đời sống thông công không tốt ạ. 주일에만
보통 왔는데 Có lúc là thầy chỉ đến hội thánh vào ngày chủ nhật ạ. 이렇게 교회를 많이 나오는 그런 사람들이 있는 거예요. Nhưng mà thầy thấy có rất đấy. 교회를 자주 나오시는 분들이 있는 거예요. Nhưng mà lúc đấy có rất là nhiều người thường xuyên đến hội thánh ạ. 제가 이해가 안 되더라고. Lúc đấy thầy không hiểu nổi ạ. 야, 저분들은 뭐가 그렇게 즐거울까? Mấy người kia không hiểu vui cái gì 이 교회에 오는 게 힘든 건데 mà đến hội thánh thường xuyên như vậy, đến hội thường xuyên như vậy mệt chứ bộ. 항상 즐거워 보이는 거예요. Nhưng mà lúc nào cũng thấy họ vui ạ. 그런데 제가 교제를 많이 나와 보니까 Nhưng mà khi mà đến lượt thầy đến thông công nhiều ạ, 아, 이제 이해가 되더라고요. lúc này thầy mới hiểu ạ. 아, 이래서 교제 나오는구나. À hóa ra là vì thế này mà đến thông 이 công. 교제를 많이 나오니까 기쁜 거예요. Vì đến thông công nhiều mới thấy vui ạ. 너무 즐거운 거예요. Rất là vui ạ. 예. 그래서 그 교제 나오는 것도 순종이거든요. Nên là cái việc mà đến thông công nó cũng là cái sự vâng phục ạ. 내 안에 거하라 이랬잖아요. Chúa đã nói là hãy cứ ở trong ta. 마디와 힘줄로 공급함을 얻으라고 그랬잖아요. Chúa đã nói là hãy nhận sự cung cấp từ các khớp xương và những sợi dây liên kết, đúng không ạ? 그래서 처음에 구원받고 나면은 교제 đầu- 나오는 게 막 힘들잖아요. Khi 그렇죠? mà mới nhận được sự cứu rỗi mà để đến thông công thì khó, đúng không ạ? 예. Bắt đầu cảm thấy mệt mỏi. 그 뭐 모임 있기 전에는 아, 모임 나가야지 했다가 Trước khi mà đến buổi nhóm thì suy nghĩ là hôm nay phải đi nhóm này. 그 모임 날이 되면은 Nhưng mà đến đúng cái ngày nhóm ạ, 이상하게 좀 귀찮아지고 tự dưng lại cảm thấy phiền. 또 시간이 이제 저녁 시간이 이렇게 가까이 오게 되면서 왠지 막 가기 싫고 그러잖아요. Rồi bắt đầu là trời bắt đầu sẩm tối đi, là đến giờ chuẩn bị đến nhóm rồi thì lại tự dưng lại cảm thấy là không thích đi nhóm ạ. 그죠? Đúng không ạ? 새로 구원받으신 분들 그러시죠? Những người mới nhận được sự cứu rỗi hồi đầu cũng vậy đúng không ạ? 그거 다 똑같이 경험하는 거예요. Ai cũng đều có cái trải nghiệm tương tự ạ. 그런데 교제를 안 나가면 Tuy nhiên nếu như không đến thông công ạ, 더 좋은 일을 하면 좋겠는데 nếu như mà mình có thể làm một cái điều tốt hơn thì tốt ạ. 교제를 안 나가는 그 시간에 Nhưng mà trong cái thời gian mình không đến thông công ạ, 더 의미 있는 일, 더 좋은 일을 하면 좋잖아요. trong thời gian mình không đến thông công mà mình làm những việc tốt hơn, có ý nghĩa hơn thì tốt, đúng không ạ? 근데 그게 안 되는 거예요. Nhưng mà không phải như vậy ạ, không được ạ. 교제를 안 나간다고 더 좋은 일을 하지 않습니다. Không phải vì không đến thông công mà mình lại làm những cái điều tốt hơn ạ. 오히려 시간 헛되게 보내고. Mà ngược lại mình lại còn dùng cái thời gian đó một cách lãng phí ạ. 예. 그래서 알았어요. Nên là mới biết ạ, thầy mới biết ạ. 교제는 꼭 가야 되는구나. À, buổi nhóm là phải đến, nhất định phải đến. 그리고 그렇게 교제를 이렇게 쭉 나가다 보면요. Rồi khi mà thầy cứ thường xuyên đến nhóm ạ, 마음에 기쁨이 생겨요. trong lòng nảy sinh những cái niềm vui ạ. 그거는 하나님이 주시는 거예요. Và đó là niềm vui mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 아, 교제 나오는 게 이렇게 기쁘구나. À, hóa ra là cái việc đến nhóm là 그리고- đến thông công là niềm vui. 아, 나도 신앙생활을 잘 할 수 있구나. Và thầy có suy nghĩ là mình cũng có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được. 다 잘할 수 있다니까요. Tất cả đều có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 모든 사람이 금 1달란트씩 다 받은 거예요. Tất cả mọi người đều đã nhận được 1 ta lân vàng ạ. 신앙생활 못하는 신앙생활을 그 잘할 수 없는 그 사람은 없어요. Không 다 có 잘할 người 수 있어요. không có người nào là ở trong cái hoàn cảnh là không có thể thực hiện đời sống đức tin ạ. Ai cũng có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 그리고 봉사를 시작하면 또 기뻐요. Mà khi mà phục vụ lại bắt đầu niềm vui mới nữa ạ. 저도 처음 시작한 봉사가 교회 학교였는데 Cái công việc phục vụ đầu tiên của thầy đó là phục vụ ở trường học hội thánh ạ. 되게 마음이 뿌듯하더라고요. Trong lòng thầy cảm thấy rất là ấm lòng ạ. 나도 봉사를 하는구나. Ui mình bây giờ cũng được phục vụ. 아, 나 같은 사람은 봉사할 수 있구나. Ui một người như mình mà cũng được phục vụ. 되게 기뻤던 그런 기억이 있습니다. Thầy có một cái ký ức rất là vui về cái điều đó ạ. 그러니까 그리스도인은 순종할 때 Khi mà cơ đốc nhân vâng phục ạ 기뻐지는 거예요. thì trở nên vui mừng ạ. 그리고 이제 헌신되면은 Và khi mà mình hiến thân ạ 더 기뻐요. lại vui hơn nữa ạ. 내 모든 것을 하나님께 드릴 때 Và khi mà mình dâng mọi thứ của mình lên Đức Chúa Trời ạ, 하나님이 끊임없이 기쁨을 주십니다. Đức Chúa Trời sẽ cho niềm vui không ngừng ạ. 그 다윗이 자기 있는 모든 것을 드렸는데 너무 기쁘잖아요. Khi 다윗이. mà David dâng mọi thứ của mình lên Đức Chúa Trời thì David cảm thấy vui mừng vì điều đó ạ. 순종할 때 기쁘게 돼 있어요. 순종. Mình được vui mừng khi vâng phục ạ. 하나님께 드릴 때 기쁜 거예요. Mình được vui mừng khi dâng lên Đức Chúa Trời ạ. 나의 시간을 드리고 Việc mà mình dâng thời gian của mình lên, 나의 힘을 드리고 dâng sức lực của mình lên 내가 갖고 있는 모든 것을 드릴 때 và dâng mọi thứ của mình lên. 예, 나의 인생을 하나님께 딱 맡길 때 기쁜 거예요. Khi mà mình dâng mọi thứ của mình lên cho Đức Chúa Trời thì vui mừng về điều đó ạ. 그 요한일서에 보면은 Ở trong sách Giăng nhất 그 요한일서를 기록한 목적이
Mục đích mà ghi chép sách Giăng nhất 하나님과의 사귐을 위해서 기록된 거잖아요. được ghi chép là để vì sự tương giao với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 찾아보실까요? Chúng ta cùng mở 요한일서 Giăng nhất 요한일서 1장 4절입니다. Giăng nhất đoạn 1 câu 4 우리가 이것을 쓰면 우리의 기쁨이 충만케 하려 함이로라. Chúng tôi viết điều này cho anh em để niềm vui của chúng ta được trọn vẹn. 예. 우리 기쁨을 위해서 주신 서신인데 Đây là bức thư tín được ghi chép vì niềm vui của chúng ta. 우리가 언제 기뻐집니까? Chúng ta sẽ được trở nên vui mừng khi nào ạ? 3절에 Câu 3. 우리가 보고 들은 바를 너희에게도 전함은 너희로 우리와 사귐이 있게 하려 함이니 우리의 사귐은 아버지와 그 아들 예수 그리스도와 함께함이라. Chúng tôi lấy điều đã thấy, đã nghe mà công bố cho anh em để anh em có được sự tương giao với chúng tôi. Còn chúng tôi vẫn có sự tương giao với Đức Chúa Cha và với con Ngài là Đức Chúa Giêsu Christ. 주님과의 사귐이 khi mà- 원활하게 될 때 Khi mà sự tương giao của mình với Chúa được thuận lợi 거기서 기쁨이 생기는 thì 거예요. từ đó sẽ nảy sinh niềm vui 그렇잖아요? Đúng không ạ? 순종입니다. Đây là sự vâng phục Phải vâng phục 그리고 죄가 없어야 돼요. Và phải loại bỏ tội lỗi nữa 네. 여기 6절에 보시면은 Như ở câu 6 ở đây 만일 우리가 하나님과 사귐이 있다 하고 어두운 가운데 행하면 거짓말을 하고 진리를 행치 아니함이거니와. Nếu chúng ta nói mình được tương giao với Ngài mà vẫn bước đi trong bóng tối thì chúng ta đang nói dối và không làm theo chân lý. 8절 Câu 8. 만일 우리가 죄 없다 하면 스스로 속이고 또 진리가 우리 속에 있지 아니할 것이요. Nếu chúng ta nói mình không có tội thì chúng ta tự lừa dối mình và chân lý không ở trong chúng ta. 예. 여기 죄에 대해서 나오잖아요. Ở trong này đang có nói về tội lỗi đúng không ạ? 그러니까 죄는 기쁨을 멈추게 만들거든요. Tức là 죄가. tội lỗi làm ngừng lại niềm vui của chúng ta. 죄는 우리에게서 하나님이 주시는 기쁨을 빼앗아 갑니다. Tội lỗi cướp đi niềm vui mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 그러니까 죄는 죄의 기쁨을 주는 것이지 신령한 기쁨을 주는 게 아니에요. Tội lỗi nó chỉ đem lại niềm vui của tội lỗi thôi chứ không phải là đem lại niềm vui thuộc linh 죄는 슬픈 겁니다. Tội lỗi là cái buồn 죄는 우리에게 괴로움을 줍니다. Tội lỗi đem lại cho chúng ta sự khổ đau 그 성경에서도 죄 지은 사람들은 Ở trong sách Kinh Thánh khi mà đề cập đến những người mà phạm tội 너무 괴로워하잖아요. họ rất là khổ sở đúng không ạ? 그 에서가 장자의 명분을 팥죽 한 그릇에 팔고 Esau đã bán sự chúc phước về quyền con trưởng nam của mình với một bát xúc đậu 눈물을 흘리며 회개했습니다. Lúc đó thì Esau đã ăn năn trong nước mắt đúng không ạ? 그 돌이킬 수 없죠. Nhưng mà không có thể quay đầu và làm lại được nữa. 우리가 이 기뻐지려면은 Để cho chúng ta có thể trở nên vui mừng 하나님하고의 관계가 원활하게 돼야 돼요. Mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời phải trở nên thuận lợi, 그 죄가 없어야 돼요. phải loại bỏ tội lỗi 그래서 여기 7절에 Như ở câu 7 저가 빛 가운데 계신 것 같이 우리도 빛 가운데 행하면 우리가 서로 사귐이 있고 그 아들 예수의 피가 우리를 모든 죄에서 깨끗하게 하실 것이요. Nhưng nếu chúng ta bước đi trong ánh sáng cũng như chính Ngài ở trong ánh sáng thì chúng ta được tương giao với nhau và huyết của Đức Chúa Giêsu con Ngài tẩy sạch mọi tội của chúng ta. 우리가 빛 가운데 행하면 사귀는 거예요. Khi mà chúng ta bước đi trong ánh sáng thì U리가- chúng ta được tương giao 우리가 빛 가운데 행해야지만 사귐이 있고 기쁨이 있는 거예요. Khi mà chúng ta bước đi trong ánh sáng và làm việc trong ánh sáng thì mới có sự tương giao và có niềm vui được 네. 롯이요. Lót 항상 마음이 상했잖아요. tấm lòng luôn đau thương đúng không ạ? 롯은 구원받은 사람이에요. Lót là người đã nhận được sự cứu rỗi 근데 소돔 땅에 거하면서 Tuy nhiên trong lúc ông ở đất Sodom 그 의로운 심령이 tâm linh công chính của ông 상했다고 돼 đã 있잖아요. trở nên đau thương 기쁨이 없는 거예요, Tức là 롯은. Lót không có niềm vui 기쁨이 없어요. Không có niềm vui 예. 죄의 낙을 누리는 사람은 Những người mà đang hưởng lạc thú của tội lỗi chóng qua 절대로 신령한 기쁨을 누릴 수가 thì tuyệt 없습니다. đối không có thể nào mà có được tận hưởng được niềm vui thuộc linh 올해 Năm nay 우리가 정말 항상 기뻐하는 그런 한 해가 되면 좋겠습니다. rất mong có thể trở thành một năm mà chúng ta vui mừng mãi mãi luôn luôn 우리 신앙생활에서 기뻐할 수 있는
조건은요 충분합니다. 하나님 주셨어요. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta đủ mọi điều kiện để cho chúng ta có thể luôn vui mừng trong đời sống đức tin ạ. 그리고 우리가 하나님하고의 관계에서 Và trong mối quan hệ giữa chúng ta với Đức Chúa Trời ạ, 정말 거리낌이 없다면은 chúng ta phải để làm sao nếu như mà không có bất cứ một cái vướng bận nào 우리가 항상 기뻐할 수 있을 thì 거예요. chúng ta sẽ có thể luôn vui mừng mãi mãi. 2026년에 Năm 2026 này ạ, 정말 한번 해보죠. chúng ta hãy thử làm điều này đi ạ. 모든 죄를 벗어버리고 Lột bỏ mọi tội lỗi. 악은 모든 모양이라도 버리라 했잖아요. Như Kinh Thánh đã nói là hãy cởi bỏ mọi hình thức gian ác, đúng không ạ? Hãy vứt bỏ mọi hình thức gian 그래서 ác. 그 죄를 버려도 살 수 있거든요. Chúng ta vẫn có thể sống được trong khi không có tội lỗi ạ. 죄를 버릴 때도 Kể cả khi mà chúng ta bỏ đi tội lỗi ạ, 되게 망설여져요. chúng ta trở nên rất là lúc đó rất là phân vân, đúng không ạ? 이거 버리면 이거 죄를 버리기 아까운 거예요. Chúng ta cảm thấy tiếc nếu như mà bỏ đi tội lỗi ạ. 성경에 재밌는 표현이 있는데 Nhưng mà trong Kinh Thánh có một cái biểu hiện thú vị ạ. 이 죄를 이 혀 밑에 넣어 감춘다는 거예요. Tội lỗi nó được giấu ở dưới lưỡi ạ. 아이들이 사탕 먹을 때 이 사탕을 혀 밑에다 감추죠. Giống như trẻ con thỉnh thoảng khi mà ăn kẹo ạ thì nó sẽ giấu cái kẹo ở dưới lưỡi, đúng không ạ? 예, 계속 달콤함을 이렇게 느끼잖아요. Và khiến cho nó liên tục có thể nếm được cái vị ngọt, đúng không ạ? 근데 죄도 마찬가지입니다. Nhưng mà tội lỗi cũng tương tự như vậy ạ. 그래서 이 죄 버리는 것도 어려워요. Nên là cái việc mà bỏ đi tội lỗi nó cũng khó ạ. 즐거움이 끝일까봐 Sợ rằng niềm vui của mình sẽ bị dừng lại ạ. 걱정이 되는 거예요. Nên là lo ạ. 예, 그런데 그 죄를 버려도 Tuy nhiên cho dù chúng ta có bỏ đi tội lỗi ạ, 절대 손해 보지 thì 않습니다. chúng ta tuyệt đối không bị thiệt đâu ạ. 예, 절대 재미없거나 그러지 않습니다. Tuyệt đối không có chuyện là chúng ta cảm thấy vô vị và chán ạ. 죄의 낙을 버리면 Khi mà chúng ta bỏ đi những thú vui của tội lỗi ạ, 의의 낙이 찾아옵니다. chúng ta niềm vui của sự công chính sẽ đến với chúng ta. 반드시 그렇습니다. Nhất định là như vậy ạ. 올해 우리가 1년 내내 죄 안 짓고 살면은 Nếu như trong suốt một năm này chúng ta sống mà không phạm tội ạ, 하나님 우리에게 어떤 걸 이루어 thì 주실까요? liệu rằng Đức Chúa Trời sẽ thực hiện cho chúng ta điều gì đây ạ? 네, 정말 우리의 신앙이 성장할 수 있을 거예요. Ngài có lẽ sẽ làm cho đức tin của chúng ta sẽ trưởng thành đấy ạ. 우리의 신앙이 완전히 달라질 겁니다. Ngài sẽ làm cho đức tin của chúng ta hoàn toàn đổi mới khác ạ. 우리의 삶 속에서 하나님 역사하실 거예요. Và Đức Chúa Trời sẽ làm việc trong đời sống của chúng ta. 그리고 나 개인만 축복받는 게 Và 아니죠. không phải là chỉ mỗi cá nhân của mình được chúc phước qua việc đó đâu ạ. 우리 교회가 축복을 받는 겁니다. Mà cả hội thánh của chúng ta cũng được chúc phước ạ. 네. 깨끗한 사람들을 통해서 하나님이 교회를 인도하시거든요. Đức Chúa Trời dẫn dắt hội thánh thông qua một người trong sạch ạ. 예. 교회가 축복을 받을 거예요. Hội thánh sẽ được chúc phước nữa ạ. 2026년이 시작이 됐는데요. Bây giờ đã bắt đầu năm 2026 ạ. 뭐가 바뀌었어요? Có gì đã thay đổi ạ? 어떤 사람은 한 살 더 먹었다고 얘기하는데 Có người thì nói rằng có thêm một tuổi à? 예. 바뀐 게 없잖아요. Không có sự thay đổi đúng không ạ? 바꿀 수 있는 것이 있습니다. Nhưng mà có cái mình có thể thay đổi à? 우리 마음을 바꿀 수 있습니다. Chúng ta có thể thay đổi tấm lòng à? 마음이 바뀌어지면은 완전히 새로운 한 해가 되는 거예요. Tấm lòng mà được thay đổi thì họ có thể hoàn toàn trở thành một năm mới à? 아니 2026년 돼도요 아무것도 바뀐 게 없다니까요. Cho dù trở thành một năm 2026 rồi nhưng mà có thể là không có một cái gì nó thay đổi cả. 똑같아요. Nó vẫn vậy à? 작년이랑 똑같은 거예요. Nó vẫn giống như năm ngoái à? 그래서 우리는 마음을 바꿀 때 Nhưng khi mà chúng ta thay đổi tấm lòng à? 완전히 새로운 한 해를 살 수 있는 거예요. Chúng ta có thể sống một năm mới hoàn toàn à? 그래서 결심이란 게 필요합니다. Bởi vậy nên chúng ta cần quyết tâm à? 우리가 새해에 해야 되는 것은요 결심이에요. Thứ mà chúng ta cần cho năm mới đó là quyết tâm à? 예, 반드시 결심하면 하나님 도와주십니다. Nếu mình quyết tâm Đức Chúa Trời nhất định sẽ giúp đỡ à? 예, 좋은 것을 결심하십시오. Mình hãy quyết tâm vào những điều mà tốt à? 예, 결단이라고 그러죠. 결단. Chúng ta hay 결단. sử dụng cái từ quyết đoán đúng không ạ? 단은요 끊는다는 뜻이거든요. Đoán ở đây hay như trong tiếng Hán thì 그래서- nó giống là từ đoạn à? 끊어야 될 것을 반드시 끊어버리고 Cái gì mà cần phải đoạn tuyệt ở đây ạ? Thì chúng ta cần phải cắt bỏ nó đi ạ. 얻어야 될 것을 확실히 붙잡고 Cái gì cần lấy, nắm lấy thì phải nắm rõ, ạ, nắm 그러면 chắc ạ. 이번 한 해가요 달라질 거예요. Nếu 정말 thế 달라질 겁니다. thì năm nay sẽ trở nên rất khác đấy ạ. 예, 같이 Chúng ta 기도하시겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 주님
감사드립니다. Nguyện chúng con xin cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 늘 기회를 주시고 주의 사랑을 끊임없이 보여주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài luôn cho chúng con được niềm vui không ngừng. 주의 은혜로 구원받은 저희들이 이제 주님을 사랑하며 주의 일을 해나갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, bây giờ chúng con là những người đã nhận được sự cứu rỗi bởi Chúa. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể vừa sống và vừa làm công việc của Đức Chúa Trời. 항상 기뻐하라고 하나님 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng hãy vui mừng mãi mãi. 네, 우리가 그 말씀에 순종해서 Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con vâng phục lời này 주님 주신 은혜를 기억하고 và luôn ghi 늘 nhớ đến ân điển của Chúa ban cho 기쁨 가운데 살 수 있도록 và 도와주시옵소서. sống ở trong sự vui mừng. 우리 기뻐하는 가운데 우리 교회 안에도 이 기쁨이 충만할 수 있도록 도와주시기 Vậy xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn ở trong sự vui mừng và cả hội thánh của chúng con cũng ở trong sự vui mừng. 올해 저희를 함께 해주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng với chúng con trong một năm này. 하루하루 또 기쁜 삶을 살 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để chúng con có thể sống mỗi ngày một cách vui mừng. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.